Có những lúc ta mệt đến mức không muốn nói thêm lời nào. Không phải vì ta yếu đuối, mà vì đã hiểu rằng càng tranh hơn thua, càng đánh mất sự bình an trong lòng. Cuộc đời vốn ngắn và vô thường, vậy mà bao người cứ mãi so đo từng chút, để rồi chẳng thấy nổi một ngày an yên. Người có trí không phải là người thắng trong mọi cuộc cãi vã, mà là người biết dừng lại đúng lúc. Bởi họ hiểu cái giá của hơn thua là mất bình yên, còn giá của nhẫn nhục là trí tuệ nở hoa trong tĩnh lặng. Có kẻ sống giữa phồn hoa, danh lợi đủ đầy, mà trong lòng lúc nào cũng bất an. Lại có người chỉ cần một chén trà, một bữa cơm đạm bạc, vẫn cười với đời như chưa từng khổ. Khác biệt không nằm ở hoàn cảnh, mà ở tâm thế. Người biết nhẫn, dù ở đâu cũng thấy đủ. Người quen hơn thua, dù có tất cả vẫn chẳng thấy vui. Nhẫn không phải là chịu đựng, mà là chọn bình an. Thay vì bảo tốt, là biết khi nào nên nói, khi nào nên lặng. Là hiểu rằng không phải điều gì ta cũng cần chứng minh. Bởi cái đáng chứng minh nhất là lòng mình có đủ từ bi để không oán giận cuộc đời. Càng ít hơn thua, cuộc đời càng bình an. Vì mỗi lần ta chịu lùi một bước, tâm hồn ta tiến thêm một tầng hiểu biết. Mỗi lần ta chọn nhẫn thay vì tranh, chính là ta đang gieo thêm một hạt phúc vào lòng mình. Phật dạy, nhẫn là chiếc thuyền chở ta qua biển khổ. Không nhẫn, ta mãi bị sóng đời cuốn trôi trong phiền não, oán hận và mất mát. Có những điều khi ta ngừng phản ứng, nó tự tan biến. Có những nỗi đau khi ta biết mỉm cười, nó tự trở nên nhỏ bé. Người càng nhẫn, tâm càng sáng. Người càng hiền, trí càng sâu. Bởi sự thông minh thật sự không nằm ở lời lẽ hơn người, mà ở khả năng giữ lòng mình yên giữa muôn điều trái ý. Càng ít hơn thua, ta càng hiểu ra đời này chẳng ai thật sự thắng ai. Thắng người khác mà thua chính mình thì đó cũng chỉ là thất bại. Chỉ khi tâm ta đủ tỉnh để nhìn mọi việc như mây bay, như nước chảy, ta mới thấy hóa ra bình an chưa bao giờ ở bên ngoài, mà luôn nằm trong cách ta đối diện với cuộc đời. Khi chúng ta còn mang trong lòng mình những cuộc hơn thua, thì dù có ngồi giữa chùa tĩnh lặng, tâm vẫn không bao giờ yên. Bởi hơn thua không nằm ở ngoài đời, nó nằm trong chính trái tim mình. Đời sống vốn chẳng nhiều điều để tranh, nhưng lòng người lại lắm điều muốn thắng. Càng muốn chứng minh mình đúng, mình giỏi, mình hơn, ta càng xa dần bình an mà mình tìm kiếm. Hôm nay ta ngồi lại cùng nhau trong một buổi chiều tĩnh lặng, nghe tiếng gió nhẹ lùa qua mái chùa, nghe lòng mình lắng xuống, để cùng nhau quán chiếu một điều rất nhỏ, nhưng lại có thể làm thay đổi cả đời người. Càng ít hơn thua, cuộc đời càng bình an. Và khi nhẫn được, ta mới thật sự là người có trí. Trong cuộc đời này, có mấy ai thoát khỏi cảnh bị nói, bị hiểu lầm, bị đối xử bất công. Có mấy ai không từng cảm thấy mình bị thiệt thòi, bị tổn thương. Nhưng rồi ta càng phản ứng, càng vùng vẫy, khổ đau lại càng tăng. Cũng như mặt nước, càng khuấy lên càng đục, càng động thì chẳng thể nào thấy được đáy. Chỉ khi để nó lắng xuống, trong suốt, ta mới soi được bóng mình. Tâm người cũng vậy. Khi còn muốn hơn thua, trí tuệ không thể hiển bày. Phật dạy, người có trí không đi tìm thắng bại, bởi họ biết mọi hơn thua đều vô nghĩa trước vô thường. Ngày nay ta thắng, ngày mai có thể thua. Hôm nay ta được tán dương, mai lại bị chê trách. Đời vốn là dòng nước chảy, có khi trong, có khi đục, có khi êm, có khi cuộn sóng. Người biết đạo không cố chặn dòng nước, họ chỉ học cách thả lỏng và trôi cùng nó, an nhiên giữa đổi thay. Có người hỏi, nhẫn để làm gì? Nhìn để ai hiểu cho mình. Nhưng nhẫn không phải để được khen, nhẫn là để giữ tâm mình không bị cuốn đi. Người không biết nhẫn, chỉ cần một lời chạm nhẹ cũng bốc hỏa. Người biết nhẫn, dù bị xúc phạm, vẫn mỉm cười, vì họ hiểu lời kia không đến từ trí tuệ, mà từ nỗi khổ của người khác. Khi nhìn được như thế, ta không giận, mà chỉ thương. Con đường của người học đạo không phải là con đường đi tìm vinh quang, mà là con đường quay về lắng dịu. Càng ít hơn thua, ta càng có chỗ cho tình thương lớn lên. Càng bớt chấp trước, ta càng thấy lòng mình rộng như bầu trời. Càng nhận, trí tuệ càng nở hoa trong tâm.
Vì lúc ấy mọi sóng gió không còn lay động được mình nữa. Trong những buổi sáng sớm, khi ngồi yên nhìn mặt trời lên, ta sẽ thấy không có tiếng chim nào tranh cãi để được hát trước, không có đóa hoa nào giành nhau để nở đẹp hơn. Tất cả đều ung dung trong phần việc của mình. Chỉ con người vì quên mất bản tánh hiền lành mà cứ đua nhau trong cuộc hơn thua không hồi kết. Và rồi khổ đau lại do chính ta tạo ra. Nếu hôm nay bạn thấy lòng mình nặng, thấy ai đó làm bạn tổn thương, xin hãy dừng lại một chút, hít thật sâu, thở ra thật nhẹ. Đừng vội phản ứng. Đừng để một cơn giận phút chốc phá vỡ sự bình yên mà bạn đã nuôi dưỡng bao lâu. Hãy mỉm cười trong lặng lẽ để tự nhắc mình rằng ta chọn bình an, không chọn hơn thua. Trong im lặng đó, trí tuệ bắt đầu sinh ra. Khi không còn muốn chứng minh, ta bắt đầu hiểu sâu. Khi không còn muốn thắng ai, ta bắt đầu thắng chính mình. Và khi tâm không còn dao động trước khen chê, được mất, ta chạm đến cội nguồn của hạnh phúc thật sự. Bài pháp hôm nay là lời nhắc nhẹ nhàng như làn gió sớm. Không để ai dạy ai, mà để mỗi người tự soi lại lòng mình. Bởi có những trận chiến lớn nhất không diễn ra bên ngoài, mà diễn ra trong chính tâm ta. Khi tâm đã an, thì dù đời có bão tố, ta vẫn thấy trời trong. Khi tâm còn động, dù ngoài kia nắng ấm, lòng ta vẫn rét buốt. Vì vậy, hãy lắng nghe không chỉ bằng tai, mà bằng cả trái tim. Để từng lời, từng hơi thở trong buổi pháp này có thể trở thành dòng suối nhỏ chảy vào tâm hồn bạn, gột rửa đi những phiền não, những hơn thua, những tổn thương cũ. Rồi khi ra khỏi pháp đường, ta sẽ vẫn mỉm cười với đời. Không còn cần phải thắng ai, chỉ cần thắng chính cơn giận trong mình. Không cần chứng minh ai đúng, chỉ cần giữ được lòng an tĩnh. Không cần tranh để được, vì hiểu rằng khi ta đủ nhẫn, ta đã có tất cả. Và chính lúc ấy, bạn sẽ hiểu sâu sắc điều mà người xưa dạy. Càng ít hơn thua, cuộc đời càng bình an. Vì trong sự bình an ấy là ánh sáng của trí tuệ, là hương thơm của lòng từ, và là con đường trở về nhà, là nơi tâm bạn đã thôi dông bão. Có một ngọn lửa âm ỉ trong lòng con người, cháy từ bao đời mà ít ai nhận ra. Ngọn lửa ấy mang tên là cái tôi. Nó nhỏ bé nhưng dữ dội, nó vô hình nhưng có thể thiêu rụi cả bình an của một đời người. Mọi tranh chấp, mọi giận hờn, mọi đổ vỡ giữa người với người đều có gốc rễ từ đó. Khi ta muốn chứng minh mình đúng, ta đã đánh mất bình an đầu tiên. Cái tôi khiến ta nhìn đời qua lăng kính méo mó. Nó khiến ta tin rằng chỉ có mình là trung tâm, chỉ có mình mới hiểu, mới đúng, mới đáng được công nhận. Nhưng đời đâu vận hành theo ý của một người. Mỗi người là một dòng sông khác nhau, chảy qua bao nẻo, mang theo bùn và nước, mưa và nắng, hiền hòa và dữ dội. Khi ta bắt buộc sông khác phải chảy như sông mình, đó là lúc ta bắt đầu đau khổ. Trong cuộc sống, bao nhiêu mâu thuẫn bắt đầu chỉ vì ta không chịu lùi một bước. Một lời nói bị hiểu lầm, một hành động sai ý, một câu nói không vừa lòng. Rồi tự ái nổi lên, cái tôi bị tổn thương. Và từ đó, những hạt giống giận hờn bắt đầu nảy mầm. Ta muốn người kia hiểu mình, muốn chứng minh mình vô tội, muốn họ phải nhận sai. Nhưng càng cố chứng minh, ta càng đánh mất sự tĩnh lặng trong tâm. Người kia chưa chắc đã hiểu, mà chính ta đã khổ rồi. Cái tôi giống như một bức tường dày, ngăn cách ta với thế giới. Nó khiến ta không thể nghe, không thể thấy, không thể cảm nhận lòng người một cách chân thật. Khi có ai đó góp ý, ta phản ứng ngay. Khi bị chê, ta đau. Khi được khen, ta vui. Cả đời cứ lên xuống theo lời của người khác, giống như con diều bay trong gió, không bao giờ tự chủ được hướng đi. Có một lần, một đệ tử hỏi Phật rằng, tại sao con luôn bị người khác làm tổn thương? Đức Phật mỉm cười, đưa cho ông một cái ly đầy nước, rồi nhẹ nhàng đặt thêm một viên đá nhỏ vào. Nước tràn ra ngoài. Phật hỏi, tại sao nước tràn? Người đệ tử đáp, vì ly đầy quá. Phật nói, tâm con cũng vậy. Khi tâm đã đầy ắp cái tôi, chỉ cần ai chạm nhẹ, nước sẽ tràn, con sẽ khổ. Nhưng nếu tâm rỗng rang, dù người ta có nói nặng, có xúc phạm, nó cũng không làm con đau được. Vì không còn chỗ cho tự ái trú ngụ. Ta thường nghĩ mình giận người khác, nhưng thật ra ta giận chính bản ngã trong mình.
Khi ai đó nói điều trái ý, ta không giận họ, mà giận vì mình bị chạm vào phần yếu đuối nhất, là cái tôi muốn được tôn trọng. Và chính nơi đó khổ đau bắt đầu. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng thắng ngàn quân không bằng tự thắng mình. Câu ấy tưởng đơn giản, nhưng là con đường dài nhất của đời người. Con người thường tìm cách thắng người khác, nhưng ít ai chịu ngồi lại để thắng chính mình. Thắng được một cơn giận là thắng cả một trận chiến. Thắng được một lời muốn nói ra là thắng cả nghiệp khẩu. Thắng được một ý muốn hơn thua là thắng cả dòng luân hồi của khổ đau. Nhưng thắng mình không dễ, vì cái tôi không chịu thua. Nó tinh vi và khéo léo. Nó có thể mang hình dáng của đạo đức, của lý lẽ, của công bằng. Nó khiến ta nghĩ rằng mình đang bảo vệ lẽ phải, nhưng thật ra chỉ đang bảo vệ bản thân. Khi ta nói tôi chỉ muốn sự thật, đôi khi ẩn sau đó là cái tôi muốn chứng minh mình đúng. Khi ta nói tôi chỉ muốn công bằng, đôi khi đó là cái tôi muốn được công nhận. Người có trí không giết cái tôi, họ chỉ nhìn thấu nó. Họ biết nó là phần tự nhiên trong con người, nhưng không để nó điều khiển. Giống như người lái đò biết sóng sẽ nổi, nhưng vẫn chèo an nhiên giữa nước. Họ không cần khẳng định bản thân, vì họ đã đủ hiểu mình. Họ không cần thắng ai, vì họ không còn ai để thắng. Nếu ta lắng nghe những người từng đau khổ nhiều, ta sẽ thấy họ không còn muốn tranh cãi nữa. Khi con người trải qua nhiều mất mát, họ nhận ra hơn thua chỉ là hư ảo. Ta có thể đúng, nhưng nếu để mất lòng bình yên, cái đúng ấy có còn đáng giữ không? Cái tôi muốn thắng, nhưng trí tuệ muốn an. Đôi khi chỉ cần lặng im là đã thắng. Thắng không phải người kia, mà thắng cơn sân đang sôi lên trong chính lòng mình. Khi ta nhịn được một lời, tâm đã mở ra một khoảng không. Khi ta mỉm cười với điều khó chịu, trí tuệ đang hiển lộ. Nhẫn không phải yếu đuối, mà là sức mạnh của người nhìn thấy được bản chất vô thường của mọi việc. Có người nói tôi không thể nhẫn vì họ sai quá. Nhưng thử hỏi, ai cũng đòi đúng, ai cũng muốn chứng minh, thì thế gian này làm gì còn chỗ cho bình yên. Nếu người kia sai mà ta giữ được tâm an, đó là phước. Nếu ta nổi giận vì họ sai, đó là nghiệp. Trong sự hơn thua, không ai thật sự thắng. Người thắng được lời, thua về lòng. Người thắng được người khác, thua chính mình. Cái tôi là kẻ khiến ta xa dần Phật tánh. Khi nó lớn lên, lòng từ nhỏ lại. Khi nó mạnh, trí tuệ yếu đi. Càng cố chứng minh mình đúng, ta càng mất đi khả năng lắng nghe. Càng muốn được công nhận, ta càng đánh mất sự tự tại. Và một ngày nào đó, khi ngoảnh lại, ta mới thấy mình đã đi quá xa, chỉ vì không chịu buông một chút tự ái nhỏ nhoi. Hãy thử quan sát chính mình trong những lần giận. Lúc ấy, hơi thở gấp, tim đập nhanh, đầu óc nóng bừng, toàn thân căng thẳng. Mọi thứ trong ta đều đang bị đốt bởi ngọn lửa của bản ngã. Khi cơn giận đi qua, thân mệt, tâm mệt, mà chẳng có gì được giải quyết. Chỉ là một chút tự ái được thỏa mãn, rồi lại trống rỗng. Có đáng không cho một trận thua chính mình như thế? Người trí khi giận, họ không vội nói. Họ biết rằng lời nói trong lúc sân là lời nói của bản ngã, không phải của trí tuệ. Họ chọn im lặng, chọn mỉm cười, chọn bước đi. Không phải vì họ yếu, mà vì họ hiểu gió chỉ thổi được những ngọn đèn nhỏ, chứ không thổi tắt được mặt trời. Người có trí là mặt trời. Họ không cần tranh sáng với ai, vì ánh sáng đã có sẵn trong họ. Có lần, một người hỏi một vị thiền sư: thưa thầy, tại sao người khác xúc phạm con mà thầy bảo con không cần đáp lại? Thiền sư hỏi lại: nếu ai đó mang đến cho con một món quà mà con không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Người đệ tử đáp: dĩ nhiên là của người tặng. Thiền sư cười: đúng vậy, lời xúc phạm cũng thế. Nếu con không nhận, nó vẫn ở lại với người kia. Khi nghe điều đó, ta sẽ hiểu rằng không phải ai cũng cần hiểu ta, và không phải ta cần hiểu mọi người. Chỉ cần hiểu chính mình, vì hiểu mình là gốc của trí tuệ. Biết mình còn chấp, còn hơn thua, đó đã là bước đầu của giác ngộ. Trong mỗi chúng ta đều có hai con đường: con đường của cái tôi và con đường của trí tuệ. Con đường cái tôi dẫn ta đến tranh cãi, buồn giận, tổn thương. Con đường trí tuệ dẫn ta đến hiểu, thương và an. Mỗi khi định nói ra một lời để chứng minh, hãy tự hỏi:
ta đang nói từ cái tôi hay từ lòng thương? Nếu từ lòng thương, lời ấy sẽ nhẹ như gió. Nếu từ cái tôi, lời ấy sẽ sắc như dao. Cuộc đời không cần ta phải thắng, chỉ cần ta hiểu. Khi hiểu, ta sẽ thấy người kia cũng đang khổ như mình. Khi thấy người khác đau, ta không thể giận họ được. Lúc ấy, lòng từ khởi sinh và cái tôi tan biến. Như băng gặp nắng, chẳng cần đập tự nó tan. Để thắng mình, không cần chiến đấu, chỉ cần tỉnh thức. Mỗi khi giận, biết mình đang giận. Mỗi khi muốn hơn thua, biết mình đang muốn hơn thua. Chỉ cần thấy là đã thắng nửa phần. Vì ánh sáng của thấy là ánh sáng của trí. Nếu có thể, mỗi tối trước khi ngủ, hãy tự hỏi mình một câu: hôm nay ta đã thua ai chưa? Nếu ta đã thua chính cơn giận của mình, hãy thành thật nhận và nguyện mai sẽ làm lại. Nếu ta đã thắng được một lời muốn nói, một giọt nước mắt muốn rơi, hãy mỉm cười. Vì đó là dấu hiệu rằng ta đang lớn lên trong chánh niệm. Thắng ngàn quân ngoài trận không bằng tự thắng mình. Câu nói ấy không chỉ là lời dạy, mà là cánh cửa mở ra con đường giải thoát. Khi ta thắng mình, mọi hơn thua trở nên vô nghĩa. Khi ta thắng mình, lòng bình an như mặt hồ, soi được trăng, soi được cả chính mình. Và đến một ngày, khi cái tôi đã lặng, ta sẽ hiểu rằng ta và người vốn chẳng khác. Họ nói sai, ta vẫn thương. Họ xúc phạm, ta vẫn mỉm cười. Không phải vì ta cao thượng, mà vì ta đã thấy rõ chẳng có ai thật sự thắng, chẳng có ai thật sự thua. Chỉ có những tâm hồn đang tìm về ánh sáng. Mỗi người đi theo một con đường, nhưng cùng một hướng. Đó là hướng về sự bình an trong chính mình. Khi trong lòng ta khởi lên ý muốn hơn thua, ấy chính là khi một ngọn lửa nhỏ bắt đầu được thắp lên trong tâm. Ban đầu, nó chỉ là một đốm sáng rất nhỏ, hầu như chẳng ai để ý. Nhưng nếu ta không tỉnh thức, ngọn lửa ấy sẽ lớn dần, cháy lan sang suy nghĩ, lời nói, rồi hành động. Nó thiêu rụi từng mảnh bình yên trong ta, từng lớp thiện tâm mà ta đã dày công vun bồi. Người đời thường nghĩ rằng thắng người khác là hạnh phúc. Nhưng kỳ thực, trong mọi cuộc tranh hơn thua, dù thắng hay bại, lòng ta đều mất đi một phần an nhiên vốn có. Có một câu chuyện cũ kể rằng, có người vì tức giận bạn mình mà nhặt một cục than nóng ném đi. Than chưa kịp chạm đến ai, bàn tay người ấy đã bỏng rát. Đức Phật từng dùng hình ảnh ấy để chỉ cho chúng ta thấy rằng, khi ta ôm lòng hận thù hay muốn hơn thua, chẳng khác gì ôm một cục than đỏ trong lòng bàn tay. Dù ta có ném được nó đi hay không, thì người bị bỏng đầu tiên luôn là chính ta. Cái tâm muốn hơn người khác thật ra chỉ là biểu hiện của một nội tâm còn bất an. Khi tâm chưa hiểu được giá trị của lặng yên, ta sẽ luôn tìm cách chứng minh, luôn muốn lời mình là đúng, việc mình là phải, lý mình là cao. Nhưng càng cố chứng minh, ta càng đánh mất đi chính mình. Hơn thua không đem lại chiến thắng, mà chỉ đem lại một bãi tro tàn sau ngọn lửa của kiêu mạn và sân hận. Người trí nhìn thấy hơn thua, nhưng chẳng mảy may tham dự, bởi họ biết đó chỉ là trò chơi của vô minh. Trong trò chơi ấy, kẻ nào càng cố gắng thắng, càng bị giam cầm sâu hơn trong vòng khổ. Người trí thì mỉm cười, đứng ngoài, lặng lẽ nhìn thế gian như nhìn một đám trẻ tranh nhau viên kẹo. Họ chẳng phải là thờ ơ, mà là hiểu rõ rằng viên kẹo ấy rồi sẽ tan, như mọi vinh nhục trong đời cũng sẽ tan đi theo gió thời gian. Có khi ta nghĩ, nếu không hơn thua, chẳng phải là kẻ yếu đuối sao? Nhưng thật ra, người có thể buông bỏ hơn thua mới là người mạnh nhất, vì họ đã thắng được cái tôi đầy kiêu hãnh trong lòng. Thắng người khác chỉ là một phút vinh quang, thắng chính mình mới là sự an nhiên dài lâu. Đức Phật từng dạy trong Kinh Pháp Cú, thắng ngàn quân không bằng tự thắng mình. Một câu ngắn gọn mà mở ra cả con đường giải thoát. Tự thắng mình không dễ, vì cái mình ấy chính là tập hợp của bao năm chấp trước, của những ký ức, danh vọng, tự ái, kiêu mạn. Nó tinh vi như khói, không thấy mà vẫn len lỏi trong từng ý niệm. Khi ai đó nói điều trái ý ta, cái ngã lập tức trỗi dậy, muốn biện minh, muốn hơn. Nhưng nếu ngay khoảnh khắc đó ta có thể nhận ra và chỉ mỉm cười, thở ra một hơi thật sâu, thì cũng là lúc ta dập tắt được ngọn lửa của hơn thua. Nhiều người hỏi, làm sao để giữ được lòng bình an giữa những thị phi của cuộc đời? Thật ra,
không cần phải tìm kiếm đâu xa. Chỉ cần ta đừng để mình bị lôi cuốn vào trò hơn thua, đừng để tâm sân hận lôi đi, bình an tự khắc trở về. Như mặt hồ khi không bị gió quấy, tự nhiên trong vắt và phản chiếu bầu trời. Tâm người cũng vậy, khi không bị hơn thua khuấy động, sẽ tự nhiên sáng suốt và tĩnh lặng. Hơn thua là mồi lửa, còn sân hận là dầu. Một khi hai thứ ấy gặp nhau, đời sống nội tâm sẽ bốc cháy. Nhưng nếu ta đủ tỉnh để thấy rằng mọi lời qua tiếng lại chỉ là duyên, mọi đúng sai chỉ là tạm, thì lửa chẳng có gì để bám vào. Lúc ấy ta không cần dập lửa, vì nó tự tàn. Trong cuộc đời, ai cũng có lúc bị hiểu lầm, bị nói sai, bị tổn thương. Nhưng điều làm ta đau không phải là lời người khác, mà là cách ta giữ những lời ấy trong tâm. Nếu ta biết nhìn những lời xúc phạm như gió thổi qua tai, biết lặng lẽ quay về với hơi thở, ta sẽ thấy không có gì cần phải tranh cãi. Người kia chỉ đang nói từ nỗi khổ của họ, còn ta chỉ cần không khổ cùng họ là đã thắng rồi. Người ôm lửa đi giữa đời, dù lửa ấy có tên là danh, lợi hay tự ái, cuối cùng đều sẽ mệt mỏi. Vì chẳng ai có thể giữ mãi một ngọn lửa mà không bị cháy. Người trí chọn nước mát của lòng từ để dập tắt lửa ấy. Họ biết rằng khi lòng đầy thương, chẳng còn chỗ cho sân. Khi thấy rõ khổ của người khác, ta không còn muốn hơn thua, mà chỉ muốn sẻ chia. Có những lúc im lặng chính là câu trả lời sâu sắc nhất. Im lặng không phải là thua, mà là đang giữ lấy một khoảng không cho bình an được trở về. Trong khoảng không ấy, ta nghe được tiếng nói của trí tuệ, tiếng của lòng từ. Khi ta không phản ứng, người khác không còn gì để tranh. Khi ta không tranh, khổ đau không có nơi để trút. Đời sống này vốn như dòng nước, nước chảy mãi, va vào đá cũng chỉ tạo ra âm thanh rồi trôi đi. Người biết sống trong chánh niệm cũng vậy, gặp khen chê, hơn thua, chỉ khẽ mỉm cười và để mọi thứ trôi qua. Vì họ biết rằng cái còn lại cuối cùng không phải là chiến thắng, mà là sự bình an trong tâm. Có người nói, sống mà không tranh thì bị đời lấn át. Nhưng thật ra, người không tranh mới là người tự tại. Vì họ sống theo trí tuệ, không theo bản năng. Người tranh thắng thì vui một lúc, nhưng tâm họ vẫn lo sợ thất bại. Còn người buông bỏ hơn thua, tâm họ an nhiên giữa được và mất. Họ không còn cần chứng minh, vì họ đã hiểu trong dòng đời vô thường này chẳng có gì để chứng minh cả. Như người đi qua cánh đồng, nhìn hoa nở rồi tàn mà không bận lòng, người trí cũng nhìn mọi hơn thua của thế gian như những cơn mưa rào. Đến rồi đi, ồn ào rồi lặng. Thế gian sẽ mãi tranh cãi, nhưng người biết sống trong tỉnh thức chỉ mỉm cười, bước đi thong thả. Vì họ đã hiểu ra rằng kẻ hơn thua thật sự không phải là người thắng, mà là người vẫn còn khổ. Cuối cùng, ngọn lửa hơn thua chỉ có thể dập tắt bằng nước của lòng hiểu biết. Khi ta hiểu rằng ai cũng đang khổ theo cách riêng của họ, ta sẽ không còn muốn tranh. Khi ta hiểu rằng hơn thua chẳng làm mình hạnh phúc hơn, ta sẽ tự nhiên chọn lặng im. Và chính trong lặng im ấy, một đóa sen từ bi nở ra trong tâm. Hương sen ấy không chỉ làm dịu lòng ta, mà còn lan tỏa đến những người xung quanh, khiến họ cũng muốn buông bỏ, cũng muốn sống hiền hòa. Đó là sức mạnh của người biết buông, người không để hơn thua đốt cháy mình. Họ không cần thắng ai, chỉ cần thắng chính cái sân hận trong lòng. Và khi đó, dù giữa muôn người ồn ào, họ vẫn bước đi với tâm an nhiên, như người đang đi trên con đường về quê hương tĩnh lặng. Có một sức mạnh lặng lẽ mà ít người nhìn thấy, đó là sức mạnh của sự nhẫn. Giữa đời sống ồn ào, ai cũng muốn lên tiếng, ai cũng muốn được nghe mình đúng, được thấy mình mạnh. Nhưng người có trí lại chọn im lặng. Họ không im vì yếu đuối, mà vì đã thấy rõ cội nguồn của mọi khổ đau. Họ hiểu rằng có những lời nói ra như gươm bén, có những hành động thiếu chánh niệm như lửa cháy, và chỉ cần một niệm sân hận khởi lên, tất cả bình an sẽ tan biến. Vì thế, họ chọn nhẫn, không phải để chịu đựng, mà để bảo vệ chính mình khỏi cơn bão của phiền não. Nhẫn, theo lời Phật dạy, không phải là sự nhún nhường của kẻ hèn yếu, mà là bản lĩnh của người đã thấy sâu vào nhân quả. Người biết nhẫn hiểu rằng mọi việc xảy ra trong đời đều có nguyên nhân, đều do duyên nghiệp kết thành. Kẻ làm tổn thương ta hôm nay
có thể chỉ đang hoàn trả một món nợ cũ. Khi biết rõ điều ấy, lòng ta không còn oán giận, chỉ thấy nhẹ như mây trôi. Nhẫn chính là nhìn thấy vòng quay của nhân quả mà không can thiệp, không đổ thêm dầu vào lửa, không gieo thêm hạt giống khổ đau. Đức Phật từng nói, nhẫn là áo giáp của bậc thánh, là con đường dẫn đến an vui. Một tấm áo giáp vô hình nhưng bảo vệ tâm người khỏi mọi mũi tên của sân hận và thị phi. Khi khoác lên mình tấm áo ấy, người tu không còn dễ dàng bị lời nói hay hành động của kẻ khác làm chao đảo. Họ đi giữa đời như người đi giữa cơn bão, nhưng trong lòng vẫn có một vùng trời bình yên. Ngày xưa, có một vị vua nổi tiếng nóng nảy. Mỗi khi triều thần làm trái ý, ông liền nổi giận, quát tháo và trừng phạt. Một hôm, ông nghe danh một vị thiền sư có thể giúp người dẹp bỏ sân hận, bèn cho mời về triều. Vừa gặp, vua hỏi: ngài có thể dạy ta cách không giận được không? Ta đã thử mà không thể. Thiền sư mỉm cười, im lặng nhìn nhà vua thật lâu rồi nói: bệ hạ, nếu có người đem một món quà đến tặng mà ta không nhận, món quà ấy thuộc về ai? Vua đáp: tất nhiên là thuộc về người tặng. Thiền sư khẽ gật đầu: sân hận cũng vậy. Nếu ai đó đem lời xúc phạm tặng ta mà ta không nhận, nó sẽ ở lại với họ. Nhà vua ngạc nhiên nhưng vẫn chưa thật hiểu. Hôm sau, vị thiền sư lại đến. Lần này, ông vừa chào đã bị vua mắng to vì nghĩ rằng ông đến trễ. Nhưng thiền sư vẫn cười, khuôn mặt không đổi sắc. Vua càng giận hơn, quát: tại sao ngươi dám cười khi ta đang nổi giận? Thiền sư điềm nhiên đáp: thưa bệ hạ, hôm qua ta chỉ nói, hôm nay ta làm cho bệ hạ thấy. Lúc đó, vua lặng người. Ông nhận ra rằng cơn giận của mình chỉ có thể làm tổn thương chính ông, còn người biết nhẫn lại vẫn tự tại. Từ đó, ông học cách mỉm cười mỗi khi giận nổi lên. Không phải vì ông không còn nóng, mà vì ông đã biết cách quay về nhìn vào trong, biết dừng lại trước khi cơn lửa kịp lan. Người biết nhẫn có một ánh sáng lạ trong tâm. Họ có thể đứng giữa lời mắng nhiếc mà lòng không dao động, có thể bị hiểu lầm mà vẫn bình thản. Họ hiểu rằng sự thật không cần phải tranh cãi. Mọi lời biện minh chỉ làm tâm thêm rối, còn im lặng lại khiến trí tuệ hiển lộ. Nhẫn chính là nghệ thuật giữ cho tâm không bị cuốn đi bởi sóng đời. Nhiều người sợ nhẫn vì nghĩ rằng nhẫn là chịu thua, là hạ mình. Nhưng thật ra nhẫn là thắng. Không phải thắng người khác, mà thắng chính cái ngã muốn phản ứng trong ta. Một người có thể im khi bị xúc phạm, có thể mỉm cười khi bị hiểu lầm, ấy là người đã đi xa trên con đường tỉnh thức. Bởi để giữ được một nụ cười giữa khổ đau, cần một nội lực lớn hơn mọi sức mạnh thể xác. Hãy nhìn dòng nước mà học. Khi gặp đá, nước không chống lại, chỉ nhẹ nhàng uốn quanh. Nhưng chính sự mềm mại ấy lại khiến nước thắng được cả đá, vì nó không vỡ, không sợ, chỉ bền bỉ chảy mãi cho đến khi đá mòn. Người biết nhẫn cũng vậy. Họ không chống lại đời, chỉ lặng lẽ đi qua mọi nghịch cảnh bằng lòng kiên định. Có người làm sao để tập nhẫn giữa thế gian đầy thử thách này? Câu trả lời rất giản dị: hãy bắt đầu bằng hơi thở. Mỗi khi giận dữ, chỉ cần dừng lại, hít một hơi thật sâu và thở ra chậm rãi. Trong khoảnh khắc ấy, tâm sân được nhận diện, ngọn lửa được hạ xuống. Rồi tự nhủ thầm, mọi việc rồi cũng sẽ qua. Khi ta nhìn thấy cơn giận chỉ là một đám mây thoáng qua, ta sẽ không còn bị nó điều khiển. Nhẫn không có nghĩa là im lặng mãi mãi. Có khi nhẫn là nói đúng lúc, nói bằng trí tuệ chứ không bằng cảm xúc. Khi người khác nóng, ta lặng. Khi lòng họ đã lắng, ta nói. Lời nói lúc ấy như nước tưới vào gốc cây, khiến tâm người dịu xuống. Còn nếu ta cũng nổi nóng, hai ngọn lửa gặp nhau chỉ làm khổ cả đôi bên. Vì vậy, người biết nhẫn luôn chọn thời điểm, chọn cách nói, và đôi khi chọn không nói gì cả. Trong đạo, nhẫn là nền tảng của mọi công hạnh. Không có nhẫn, người tu không thể tiến xa. Vì trên đường tu, chướng duyên nhiều hơn thuận duyên. Có khi bị phỉ báng, có khi bị nghi ngờ, có khi bị thử thách đến tận cùng. Nhưng nếu ta giữ được tâm bình thản, mọi sóng gió đều trở thành bài học. Mỗi lần nhẫn được, một lớp vô minh tan đi, một hạt giống trí tuệ được gieo xuống. Nhẫn cũng là cách để nuôi dưỡng từ bi. Khi ta biết nhẫn, ta nhìn thấy nỗi khổ của người khác. Ta
ta không còn muốn đáp trả mà chỉ muốn hiểu. Khi thấy ai nóng giận, ta biết họ đang bị cơn sân chi phối. Khi thấy ai nói lời cay độc, ta biết họ đang đau trong lòng. Từ đó, thay vì phản ứng, ta khởi tâm thương. Đó chính là nhẫn trong tuệ giác. Sự nhẫn của người trí không làm mất đi sức mạnh, mà ngược lại khiến họ trở nên vững chãi hơn bao giờ hết. Họ như gốc cây giữa bão, không cứng để gãy, không mềm để ngã, mà đủ sâu để bám rễ vào đất. Khi bão qua, cây vẫn đứng đó, xanh tươi và bình an. Nhẫn là sức mạnh ấy, là sức mạnh của sự bền bỉ trong lặng lẽ. Trong thế gian, người ta dễ khâm phục những ai thắng trận, nhưng trong đạo, người ta kính trọng những ai thắng được chính mình. Vì để im lặng giữa tiếng chửi rủa, để mỉm cười giữa oan khiên, để buông xuống giữa đau lòng, đó là chiến thắng của người có trí. Không phải ai cũng làm được, nhưng ai làm được thì an vui sẽ theo họ suốt đời. Có những lúc nhẫn là nhìn một lời, nhìn một cơn nóng, nhìn một niềm muốn hơn thua. Mỗi lần nhìn, ta trút đi một ít nghiệp. Mỗi lần nhẫn, ta lại tiến gần hơn đến tự do. Vì không nhẫn được, ta sẽ bị trói vào vòng oán hận. Còn nhẫn được, ta mở ra một cánh cửa bình yên trong tâm. Hãy nhớ, gươm bén có thể chém người khác, nhưng cũng có thể làm đau chính tay mình. Còn nụ cười, dù nhỏ bé, lại có thể hóa giải cả núi sân hận. Nhẫn là cười như thế, là nụ cười của người hiểu, người không còn bị cảnh chi phối. Cho nên, người nhẫn không phải người cam chịu, mà là người đã nhìn sâu. Họ biết khi nào nên im lặng, khi nào nên nói. Biết rằng mỗi giọt nước mắt hôm nay sẽ tưới mầm an vui cho ngày mai. Họ sống như mặt đất, ai đạp cũng không phản kháng, nhưng chính mặt đất lại nuôi dưỡng muôn loài. Họ lặng lẽ như bầu trời, bao dung tất cả, không giữ lại mây mưa. Nhẫn là nghệ thuật của người có trí. Người biết nhẫn không sợ bị coi là yếu, vì họ hiểu rằng sức mạnh thật sự không cần phải phô bày. Cũng như biển cả, càng sâu càng lặng. Người tu càng sâu trong trí tuệ, càng an nhiên trước sóng gió. Và trong sự lặng ấy, họ nghe được tiếng của bình an, tiếng của tự do. Đó là thứ âm thanh chỉ vang lên khi mọi tranh đấu đã lặn xuống trong lòng. Có những vết thương không để lại dấu, nhưng sâu và dai dẳng hơn mọi nhát dao. Đó là vết thương từ lời nói. Một câu thốt ra trong giận dữ có thể làm tan nát cả một mối quan hệ, khiến tình thân hóa xa lạ, khiến niềm tin đổ vỡ như gương rơi. Vì vậy, Đức Phật dạy rằng khẩu nghiệp là một trong 3 nghiệp nặng nhất của con người. Tay ta có thể nắm lại, nhưng miệng nếu không được giữ bằng chánh niệm, có thể gieo xuống bao nhiêu hạt giống khổ đau. Giữ miệng chính là giữ phước. Người biết nhẫn trong lời nói là người đã đi một nửa chặng đường của trí tuệ. Lời nói không hình, không tướng, nhưng có sức mạnh tạo nên cả thế giới. Một câu lành như mưa xuân rơi xuống, khiến lòng người nở hoa. Một câu ác như dao bén, khiến bao tâm hồn rớm máu. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, chiến thắng bằng lời nói chỉ đem lại thù hận, chiến thắng bằng im lặng đem lại an lạc. Bởi vì khi bị xúc phạm mà không đáp trả, ta đã thắng chính mình, thắng cơn sân đang bùng cháy trong lòng. Và trong khoảnh khắc ấy, ta đang gieo phước cho chính mình. Thật ra, lời nói cũng là gương phản chiếu nội tâm. Tâm người an thì lời ra nhẹ nhàng, tâm người sân thì lời như lửa cháy. Khi ta nói trong giận dữ, ta không còn là ta nữa, mà chỉ là kẻ bị cảm xúc điều khiển. Mỗi câu nói trong lúc nóng giận giống như mũi tên bắn ra rồi không thể thu lại. Rồi sau đó, khi nguôi ngoai, ta hối hận, nhưng mũi tên đã ghim sâu vào tim người khác. Trong đời sống, biết bao cảnh cãi vã chỉ vì không ai chịu nhịn một lời. Người chồng nóng, người vợ cũng nóng, thế là lửa gặp dầu. Một mái nhà từng đầy tiếng cười phút chốc hóa thành bãi chiến trường. Có người mất cả gia đình chỉ vì không kìm được vài câu trong cơn giận. Nhưng nếu trong khoảnh khắc ấy, chỉ một người biết nhẫn, biết hít thở sâu và im lặng, thì gió yên, nhà cũng yên. Một người biết nhẫn là một ngọn đèn giữ lại ánh sáng cho cả gia đình. Có một câu chuyện nhỏ kể rằng, một người phụ nữ thường xuyên bị chồng mắng nhiếc, dù bà không làm gì sai. Bà đến hỏi một vị thiền sư: "Thưa thầy, con phải làm sao để không khổ vì những lời cay nghiệt ấy?"
Thiền sư đưa cho bà một cốc nước và nói: mỗi khi chồng con nói, hãy ngậm nước trong miệng, đừng nói gì cả cho đến khi ông ấy im. Người phụ nữ làm theo. Vài tuần sau, bà trở lại, nét mặt rạng rỡ: thưa thầy, chồng con giờ không còn mắng nữa, nhà con bình yên rồi. Thiền sư cười hiền: không phải nước có phép đâu, là vì khi con ngậm nước, con không nói. Mà khi con không nói, lửa sân không có chỗ để cháy. Nhẫn trong lời nói không phải là im lặng vì sợ, mà là im lặng vì hiểu. Hiểu rằng nếu ta nói thêm một câu, có thể làm tổn thương thêm một người. Hiểu rằng khi người kia đang giận, mọi lời giải thích đều vô ích. Hiểu rằng im lặng không làm ta thua, mà giúp ta giữ được phước. Người biết nhẫn là người đã nhìn thấy hậu quả của từng lời mình định nói. Phước không phải tự nhiên, mà có phước được tạo từ từng hành động, từng suy nghĩ, từng lời nói. Một lời an ủi đúng lúc có thể cứu vãn một cuộc đời. Một lời ác ý có thể khiến người khác rơi vào tuyệt vọng. Có khi chỉ một câu nói sai khiến ta mất đi niềm tin của người thương, mất đi sự kính trọng của người hiền. Và cũng có khi chỉ một lời nhẹ nhàng khiến người khác được chữa lành. Vì thế, giữ miệng chính là giữ nhân lành cho tương lai. Người xưa có câu: họa từ miệng mà ra, phúc do miệng mà vào. Câu nói ấy giản dị mà đúng từng chữ. Khi ta nói lời lành, lời khiêm nhường, lời chia sẻ, phước sẽ tự tìm đến. Khi ta nói lời sân si, lời dối trá, lời ác khẩu, họa sẽ theo ta không mời. Một người càng biết nói ít, nói đúng, nói từ bi, thì vận mệnh họ càng sáng. Vì ngôn ngữ là năng lượng, nó tạo nên khí trường quanh ta. Người nói hiền, khí hòa; người nói dữ, khí nặng. Trong nhà, nếu mỗi người biết nhẫn trong lời nói, gia đình sẽ như vườn hoa trong nắng sớm. Mẹ nói nhẹ, con nghe dễ; cha nói hiền, vợ cảm động. Không cần triết lý cao siêu, chỉ cần một lời nhỏ nhẹ mỗi ngày đã đủ để giữ gìn yêu thương. Còn khi ai cũng muốn nói câu cuối cùng, muốn chứng minh mình đúng, thì tình thân sẽ tan như khói. Có khi chỉ một người chịu nhẫn, mọi sóng gió đều lắng. Nhẫn trong lời nói không dễ, vì miệng luôn nhanh hơn tâm. Câu nói bật ra trước khi ta kịp nhận ra mình đang giận. Vì vậy, tu nhẫn trong lời nói cũng là tu chánh niệm. Hãy tập dừng lại nửa nhịp trước khi nói. Hít sâu một hơi, lắng nghe chính mình. Nếu lời sắp nói không cần thiết, không có lợi, hoặc không mang lại bình an, thì tốt nhất là im lặng. Một sự im lặng đúng lúc có thể cứu cả một đời người. Có người cho rằng im lặng mãi thì bị coi thường. Nhưng thật ra, người biết im đúng lúc không bị xem thường, mà được kính trọng. Vì người trí ai cũng biết, nói thì dễ, nhịn mới khó. Cái khó đó không phải là nhịn người khác, mà là nhịn chính cái tôi của mình. Người nhịn được một lời là người có nội lực sâu. Giữa hai người, kẻ biết im luôn là kẻ mạnh hơn. Nhẫn trong lời nói còn là nghệ thuật giữ năng lượng sống. Mỗi lần ta nổi nóng, ta tiêu hao rất nhiều sinh khí. Càng nói trong giận, thân càng mệt, tâm càng loạn. Còn khi ta giữ được im lặng, năng lượng ấy chuyển hóa thành bình an, thành sức mạnh nội tâm. Người có tuệ biết rằng một câu nói ra chỉ trong vài giây, nhưng hậu quả của nó có thể kéo dài nhiều năm. Vì vậy, họ chọn lặng, chọn mỉm cười, chọn điềm nhiên giữa tiếng ồn. Trong tu tập, khẩu nghiệp là thứ khó sửa nhất, vì miệng gắn liền với thói quen. Ta có thể dễ dàng dừng thân nghiệp vì chỉ cần không hành động. Nhưng để dừng lời, cần tỉnh thức từng giây. Mỗi ngày, ta hãy tự hỏi: hôm nay ta đã nói điều gì khiến người khác an lòng chưa? Hay ta đã vô tình làm ai tổn thương bằng lời vô ý? Khi câu hỏi ấy trở thành hơi thở trong đời sống, ta đang thực hành nhẫn trong lời nói. Có một điều kỳ diệu là khi ta biết im lặng, người khác cũng bắt đầu lắng dịu. Như một căn phòng, nếu chỉ một người ngừng la hét, không khí sẽ tự nhiên thay đổi. Sự im lặng của ta trở thành ngọn gió lành thổi tắt cơn nóng của người khác. Khi người này nhẫn, cả nhà được bình an. Khi người này biết giữ lời, phước sẽ lan sang cả gia đình. Người biết nhẫn trong lời nói là người gieo phước cho hôm nay và mai sau. Vì lời nói không mất đi, nó là năng lượng gieo vào vũ trụ, rồi sẽ quay trở lại với ta. Nếu ta nói thiện, thiện sẽ tìm đến. Nếu ta nói ác, ác
khác sẽ trở lại. Mỗi chữ ta nói đều là một hạt giống. Vậy nên hãy nói như thể đang trồng hoa, đừng nói như đang gãi gai. Giữ miệng không phải để bịt kín tâm, mà để tâm được rộng mở. Khi ta không còn bị lời nói lôi kéo, ta sẽ thấy trong lòng nhẹ hơn, trí sáng hơn, và từ bi cũng sâu hơn. Người tu chân thật không phải là người nói giỏi, mà là người nói ít mà thấm, nói đúng mà lành, nói được một câu khiến người khác cảm thấy an. Cuối cùng, nhẫn trong lời nói là món quà ta tặng cho chính mình. Vì mỗi lần ta không đáp trả một lời cay, ta đang trả lại bình yên cho tâm. Mỗi lần ta im khi bị xúc phạm, ta đang gieo một hạt phước vào tương lai. Và khi ta có thể nhìn người mắng mình mà vẫn mỉm cười, thì phước ấy đã nở hoa. Giữa cuộc đời đầy tiếng nói, hãy là người biết lặng. Vì chính trong lặng, ta nghe được tiếng lòng hiền hòa nhất của chính mình. Có những mùa đời tưởng chừng chỉ toàn bão tố. Ta đi qua những tháng ngày mà mọi điều dường như trái ý, mọi việc đều thử thách lòng mình. Người thân hiểu lầm, công việc trắc trở, những điều ta vun vén vỡ vụn trước mắt. Chính trong những khoảnh khắc ấy, cái gọi là trí tuệ, cái gọi là nhẫn mới thật sự có cơ hội được hé lộ. Khi đời thuận, ai cũng có thể hiền. Khi mọi thứ đều suôn sẻ, lời nói dịu dàng, nụ cười an nhiên không khó. Nhưng khi nghịch cảnh ập đến, khi bị xúc phạm, bị phản bội, bị tổn thương, khi cả thế gian dường như quay lưng, nhưng chính lúc ấy ta mới biết lòng mình đã học được bao nhiêu phần nhẫn. Người đời thường lầm tưởng nhẫn là yếu đuối, là chịu thiệt thòi, là cúi đầu trước khổ đau. Nhưng Phật dạy, nhẫn không phải là thua cuộc, mà là thắng chính mình. Giống như giữa đêm tối, người có trí không hoảng sợ bóng đêm. Họ thắp đèn trí tuệ để nhìn rõ con đường. Nhẫn trong nghịch cảnh cũng như vậy, là thắp lên ngọn đèn sáng giữa gió giông của đời, để không lạc hướng, không rơi vào vòng sân hận, không để khổ đau cuốn trôi tâm bình an. Người biết nhẫn không phải vì họ không biết đau, mà vì họ hiểu được nhân quả. Họ biết rằng mọi điều đến trong đời đều có lý do, đều là kết quả của những nhân duyên sâu xa đã gieo. Khi ta biết dừng lại, biết nhẫn nại trong giông bão, chính là ta đang gieo hạt lành cho ngày mai. Cơn sóng nào rồi cũng tan, chỉ cần một phút nhẫn, biển đời sẽ lại yên. Câu cổ nhân dạy thật chí lý: nhẫn một phút sóng yên biển lặng, lùi một bước biển rộng trời cao. Một phút đó có thể cứu vãn một mối quan hệ. Một phút đó có thể giữ được một mái nhà yên ấm. Một phút đó cũng có thể giúp ta vượt qua một nghiệp chướng nặng nề đang đến. Trong kinh, Đức Phật từng kể về những vị Bồ Tát từng trải qua nghịch cảnh không thể tưởng. Có vị bị người đời hủy nhục, bị đánh đập, bị phỉ báng, nhưng tâm vẫn như mặt hồ lặng. Ngài mỉm cười, không oán hận, vì hiểu rằng tất cả chỉ là duyên trả nghiệp. Cái đau nơi thân chẳng đáng gì so với sự bình an của tâm. Bởi thân này rồi cũng tan, nhưng tâm nếu còn ôm hận thì sẽ mãi trôi lăn trong luân hồi. Cho nên kẻ trí không sợ nghịch cảnh. Họ xem nghịch cảnh là thầy dạy, là tấm gương soi cho thấy chính mình. Thật ra nhẫn trong nghịch cảnh không phải là im lặng cho qua, mà là sự hiểu biết sâu xa. Khi một người hiểu được rằng cuộc đời vốn không hoàn hảo, con người ai cũng có phần dại khờ, thì lòng sẽ mềm ra. Khi nhìn thấy sự yếu đuối của người khác mà không phán xét, đó là khởi đầu của lòng từ. Khi bị tổn thương mà vẫn có thể nói lời bình thản, đó là dấu hiệu của trí tuệ. Vì người trí biết rằng nếu để một cơn giận nhỏ đốt cháy bình an trong lòng, thì chính mình là kẻ thua thiệt nhất. Một người đang đi giữa nắng gắt, nếu biết trú dưới bóng cây, họ sẽ mát mẻ hơn kẻ cứ cố đứng giữa lửa trời. Cũng vậy, khi nghịch cảnh đến, người biết nhẫn chính là người tìm được bóng mát của trí tuệ. Họ không phản ứng vội vàng, không kết tội ai, không oán trời trách đất. Họ lặng lẽ thở, nhìn và mỉm cười, bởi họ biết đời không có gì là mãi mãi. Cái khổ hôm nay, nếu ta chịu nhẫn và hành thiện, ngày mai sẽ hóa thành an lành. Nhẫn là một nghệ thuật sống của người hiểu đạo. Trong đời, có những vết thương không thể chữa bằng lời, mà chỉ bằng sự im lặng đầy bao dung. Có những nỗi oan không thể rửa bằng tranh cãi, mà bằng thời gian và lòng từ bi. Người biết nhẫn không cần chứng minh, không cần phản biện, chỉ cần giữ tâm như dòng nước trong.
tự khắc mọi đục ngầu sẽ lắng xuống. Khi tâm lắng, trí tuệ hiện. Khi trí tuệ hiện, con đường an lạc mở ra. Cũng có khi Nhẫn là nhìn thấy cơn giận đang nổi lên trong lòng mà không để nó dẫn mình đi, là biết rằng mình đang đau nhưng vẫn chọn không gây đau cho người khác, là biết rằng đời không công bằng nhưng vẫn chọn sống thiện lành. Đó là sức mạnh của người có trí. Người yếu mới cần ồn ào, người mạnh thì lặng lẽ. Người trí càng nghịch cảnh càng lặng. Chính trong tĩnh lặng ấy, họ nghe được tiếng của chính mình, nghe được tiếng của Pháp, nghe được hơi thở an nhiên giữa vô thường. Đức Phật từng dạy, khi tâm bị sân hận chi phối, ta giống như người ném tro than vào gió, cuối cùng tro than bay ngược lại, làm lấm chính mình. Nếu biết nhẫn, ta không còn ném gì ra ngoài, chỉ nhìn gió thổi qua, tro than tan biến. Cái thấy ấy là trí tuệ, cái nhẫn ấy là tự do. Nhiều người hỏi, làm sao để tập nhẫn giữa đời nhiều va chạm này? Thật ra, không cần tìm xa. Mỗi ngày, đời đều cho ta cơ hội thực tập. Khi ai đó nói lời khó nghe, hãy thử im lặng và mỉm cười. Khi gặp điều trái ý, hãy hít một hơi thật sâu và nhìn xem tâm mình đang muốn gì. Chỉ cần một hơi thở chánh niệm, bao nhiêu sân hận sẽ tan đi. Nhẫn không phải là việc lớn, mà là những khoảnh khắc nhỏ ta giữ được tỉnh thức giữa đời thường. Có người từng hỏi một vị thiền sư: "Thưa thầy, con đã nhẫn nhiều rồi, sao đời vẫn chưa bình an?" Ngài mỉm cười: "Vì con còn nhẫn với mong cầu, chưa nhẫn bằng trí tuệ. Khi ta nhẫn vì sợ mất, vì sợ bị chê, thì đó chỉ là chịu đựng. Khi ta nhẫn vì thấy rõ vô thường, vì hiểu rằng mọi thứ đều do duyên hợp rồi tan, thì đó mới là nhẫn thật sự." Nhẫn như thế, tâm an lạc, không còn phụ thuộc vào hoàn cảnh. Nghịch cảnh chính là bài kiểm tra của người tu tâm. Không có bão giông, sao biết thuyền có vững? Không có thử thách, sao biết lòng có tĩnh? Nên hãy biết ơn cả những điều trái ý, vì chính chúng giúp ta trưởng thành trong trí tuệ, vững vàng trong tâm linh. Một người nhẫn được trong nghịch cảnh là người đã học cách nhìn cuộc đời bằng con mắt từ bi. Họ không oán ai, không trách đời, chỉ lặng lẽ bước đi bằng trái tim bình yên. Và chính sự bình yên ấy là ánh sáng lớn nhất chiếu rọi mọi bóng tối. Khi nhẫn trở thành hơi thở, trí tuệ sẽ trở thành ánh sáng. Lúc đó, nghịch cảnh không còn là kẻ thù, mà là bạn đồng hành. Bởi chính nó giúp ta soi thấy bản tâm. Và khi tâm đã an, dù ngoài kia có giông bão đến đâu, lòng vẫn như mặt hồ, phản chiếu bầu trời trong veo. Đó chính là sức mạnh của nhẫn. Không phải yếu đuối, mà là trí tuệ. Không phải cam chịu, mà là tự do. Không phải cúi đầu, mà là đứng vững giữa bão đời, mà vẫn giữ được nụ cười an nhiên của người đã hiểu. Giữa thế gian này, con người luôn bị cuốn vào cuộc đua vô hình, là một cuộc đua để hơn người khác, để chứng tỏ mình đúng, để không chịu thua thiệt. Ai cũng muốn đứng trên, muốn được công nhận, được tán dương. Nhưng kỳ lạ thay, càng muốn thắng người, ta lại càng thua chính mình. Bởi mỗi khi tâm còn muốn thắng thua, là lúc lòng ta chưa thật bình. Người trí thì khác. Họ không cần hơn ai, không cần chứng minh, không cần lời khen hay sự công nhận. Họ chỉ cần chiến thắng cái tâm vô minh trong chính mình, để tìm lại sự tự do nơi tĩnh lặng của nội tâm. Người phàm thường thấy hạnh phúc khi hơn người khác một chút, được lời khen, được người khác nghe theo. Nhưng người trí biết rằng đó chỉ là ảo ảnh mong manh. Hôm nay thắng người, mai lại thua người khác. Cái thắng ấy không bền, mà là vòng luẩn quẩn của bản ngã. Thắng người chưa bao giờ làm ta an, chỉ thắng được chính mình mới thật là hạnh phúc. Đức Phật từng dạy, thắng ngàn quân không bằng tự thắng mình. Thắng người là chuyện bên ngoài, thắng tâm là chuyện bên trong. Khi bên trong đã an, thì bên ngoài dù thế nào cũng không thể khuấy động được. Người trí không cần cao giọng để chứng tỏ trí tuệ, cũng chẳng cần biện luận để giành phần đúng. Họ như mặt hồ phẳng lặng, không phản ứng với từng hòn sỏi rơi xuống. Trong tĩnh lặng ấy, ánh trăng của trí tuệ hiện rõ. Kẻ ồn ào thường là người chưa hiểu, còn người hiểu rồi lại chọn im lặng. Bởi họ biết chân lý không cần tranh cãi, đạo không cần biện minh. Nước càng trong thì càng lặng, tâm càng sáng thì càng an. Có người hỏi, nếu không cần thắng người,
Vậy sống giữa đời có phải là buông xuôi không? Không. Người trí không buông xuôi. Họ chỉ không chạy theo cái ảo. Họ làm hết lòng trong từng việc, nhưng không để bản ngã chen vào. Họ nói năng nhẹ nhàng, nhưng không hèn yếu. Họ hành động quyết đoán, nhưng không sân si. Mọi việc đều xuất phát từ tâm trong sáng, chứ không từ cái tôi muốn hơn thua. Chính vì thế mà họ thông dong giữa cuộc đời, đi qua bao sóng gió mà tâm vẫn bình thản như dòng sông chảy qua mọi ghềnh đá. Khi ta chưa thắng được chính mình, ta dễ bị cuốn vào từng lời nói, từng ánh nhìn của người khác. Một câu chê có thể khiến ta mất ngủ, một lời khen có thể khiến ta kiêu căng. Cả đời bị kéo đi bởi cảm xúc người khác, chẳng khác nào chiếc lá nhỏ giữa dòng, lúc nào cũng bị nước cuốn trôi. Nhưng khi ta hiểu ra, ta thấy không ai có thể làm ta khổ ngoài chính tâm chưa thuần phục của mình. Thắng được tâm ấy, ta liền tự do. Người trí nhìn đời như trò diễn. Họ thấy mọi người đều đang đóng vai, đang học bài học riêng của mình. Kẻ hơn thua chỉ là đang học bài học về bản ngã. Người oán trách đang học bài học về từ bi. Còn người trí, họ học bài học về buông xả. Họ biết rằng điều quan trọng không phải là thắng cuộc, mà là giữ được lòng không động trong mọi cuộc. Thế nên khi ai đó xúc phạm, họ chỉ mỉm cười. Khi ai đó tâng bốc, họ cũng chỉ mỉm cười. Bởi cả hai đều là gió, mà gió thì không thể làm động mặt hồ đã lặng. Một vị thiền sư từng nói, người muốn thấy trăng phải đợi nước lặng. Cũng như thế, người muốn thấy đạo phải đợi tâm yên. Khi lòng còn gợn sóng hơn thua, trăng trí tuệ chẳng thể sôi. Khi tâm còn chao đảo vì lời người, ánh đạo khó mà hiện. Cho nên, người trí không cố gắng làm cho ai hiểu mình, họ chỉ làm cho mình hiểu chính mình. Khi đã hiểu rồi, mọi lời khen chê đều trở nên nhẹ tựa mây bay. Có một câu chuyện kể rằng, xưa có vị thiền sư bị người đời mắng chửi oan uổng. Đệ tử phẫn nộ hỏi, sao thầy không nói gì, sao không biện minh? Ngài mỉm cười, nếu có ai ném đá vào nước, con có cần giận nước không? Nước chỉ nhận rồi tan. Người trí cũng thế, họ để mọi thị phi rơi xuống lòng mình như giọt mưa rơi xuống hồ. Nó tan đi, để lại sự trong vắt của tâm an nhiên. Thắng chính mình là quá trình dài và thầm lặng. Mỗi khi giận, ta tập nhận ra cơn giận. Mỗi khi muốn phản ứng, ta dừng lại. Mỗi khi cái tôi nổi lên đòi hơn người, ta mỉm cười với nó. Đó chính là lúc ta đang chiến thắng từng phần nhỏ trong tâm mình. Không cần đánh ai, không cần hạ ai, chỉ cần nhìn sâu vào chính mình. Đó mới là đạo của người trí. Thắng người đem lại cảm giác vui trong khoảnh khắc, nhưng cũng để lại dư vị cay đắng sau cùng. Vì khi ta thắng người, ta vô tình gieo vào họ một hạt khổ, và trong vô hình, ta cũng tự gieo cho mình hạt bất an. Thắng mình thì khác, nó nhẹ như làn gió, sâu như mặt hồ. Nó không làm ai tổn thương, mà lại làm tâm ta sáng ra. Trí tuệ thật sự không biểu hiện bằng lời gắt gỏng, không nằm trong biện tài hay lý luận. Nó nằm trong cách ta đối diện với nghịch cảnh, trong cách ta giữ được bình tâm khi mọi thứ đảo lộn. Người có trí không cần lớn tiếng, vì họ biết rằng tiếng ồn không bao giờ chứng minh được sự thật. Họ như ngọn đèn dầu, không cần gió để lung linh, chỉ lặng lẽ sáng nơi góc tối. Người muốn thắng người luôn sống trong sợ hãi, như sợ thua, sợ mất mặt, sợ bị coi thường. Còn người chỉ muốn thắng mình, họ sống trong tự do. Họ không sợ gì cả, vì họ không cần chứng minh điều gì nữa. Họ đã biết mình là ai, đã thấy rõ bản chất vô thường của đời, nên chẳng có gì khiến họ dao động. Họ bước giữa đời với tâm bình, trí sáng, nụ cười nhẹ như gió xuân. Trong sâu thẳm, mỗi người đều có hạt giống trí tuệ ấy. Chỉ cần biết quay về, biết soi lại tâm mình, biết dừng lại khi bản ngã trỗi dậy, thì trí tuệ sẽ nở hoa. Khi tâm lặng, đạo hiển. Khi tâm sáng, mọi khổ đau hóa thành bài học. Và khi ta không còn muốn thắng ai nữa, ta mới thật sự chiến thắng. Vì không còn kẻ thù nào cả, chỉ còn sự an nhiên. Đời là tấm gương lớn, ai càng muốn hơn thua, gương càng méo. Ai càng lặng nhìn, gương càng trong. Người trí không cần tô vẽ cho hình bóng của mình trong gương. Họ chỉ lau cho gương sáng để thấy rõ bản tâm. Trong sự sáng ấy, chẳng có ta, chẳng có người, chẳng có thắng thua.
mà chỉ còn một sự tĩnh lặng tuyệt đối, nơi mà hạnh phúc và tự do trở thành một. Khi tâm ta đã tỉnh như mặt hồ, trăng của trí tuệ tự nhiên sẽ soi sáng. Không cần tìm đâu xa, đạo ở ngay trong từng hơi thở, từng bước chân, từng nụ cười không vướng bận. Và khi ta sống được như thế, dù ai khen chê, dù đời biến đổi, lòng ta vẫn an nhiên. Bởi khi đã thắng được chính mình thì chẳng còn gì phải thắng nữa. Chỉ còn một sự tĩnh tại sâu thẳm, như nước lặng soi trăng, như tâm tĩnh soi đạo, là nơi mà người trí lặng lẽ mỉm cười nhìn cuộc đời trôi qua như cơn mưa nhẹ, trong suốt, hiền lành và vô cùng tự do. Có những lúc ta đi trên con đường đời dài dằng dặc mà chẳng hiểu vì sao đôi chân lại nặng nề đến thế. Mỗi bước như mang theo cả bầu trời ưu tư, cả gánh khổ trĩu trên vai. Có người gánh chuyện quá khứ, có người gánh nỗi đau người khác gây ra, có người lại gánh chính những điều mình tự buộc vào lòng. Rồi đến một ngày, khi sức cùng lực kiệt, họ mới dừng lại, đặt gánh nặng xuống và nhận ra rằng suốt bao năm qua, cái nặng không phải ở vai mà ở tâm. Và chỉ khi buông, họ mới thấy lòng mình nhẹ như mây, thấy gió thổi qua mà không còn cản, thấy cuộc đời bỗng trở nên hiền lành hơn bao giờ hết. Buông không phải là mất, buông là thấy rõ điều gì đáng giữ và điều gì đã hết duyên. Có những điều nếu ta cố giữ, nó trở thành sợi dây trói buộc, siết chặt từng hơi thở bình an. Còn khi ta biết buông, ta không đánh mất gì cả, mà ngược lại, ta tìm lại chính mình, người đã từng hồn nhiên, trong trẻo và tự do. Nhẫn là chiếc cầu để bước qua khổ đau, buông là cánh cửa để bước vào hạnh phúc. Khi còn chưa biết nhẫn, ta bị khổ làm khuấy động. Khi đã biết nhẫn, ta đi qua được khổ. Và khi biết buông, ta bước vào miền an lạc thật sự, nơi chẳng còn gì để bám víu, chẳng còn gì để sợ mất. Trong kinh, Đức Phật từng nói, không có gánh nào nặng bằng gánh u mê, không có sự mệt mỏi nào lớn bằng sự chấp trước. Cái ta ôm đôi khi không phải là thực tại, mà là ảo ảnh do tâm tạo ra. Ta chấp vào lời người, ta chấp vào hình bóng cũ, ta chấp vào niềm tin rằng đời phải như ý mình. Nhưng đời không sinh ra để chiều ý ai cả. Mọi sự đều đến và đi như mây trên trời. Nếu cứ giữ một đám mây lại, ta sẽ chẳng bao giờ thấy được bầu trời rộng. Có một câu chuyện xưa kể rằng, có người đi đường gánh hai bao nặng. Một bao là quá khứ, một bao là tương lai. Mỗi bước chân ông đều mệt nhọc, thở hổn hển giữa nắng trưa. Đi được một quãng, ông dừng lại, thả hai bao xuống, ngồi nghỉ. Khi đó, ông mới nhận ra bầu trời xanh ngắt trên đầu, tiếng chim ríu rít bên tai, gió mát thoảng qua khuôn mặt. Ông mỉm cười, không hiểu sao bao lâu nay mình cứ phải gánh những thứ không cần thiết. Từ hôm ấy, ông đi tiếp nhưng không còn gánh gì cả. Và lạ thay, ông đi nhanh hơn, nhẹ hơn, và lòng ông an hơn. Chúng ta cũng vậy. Bao nhiêu năm qua, ta gánh trong tim những điều lẽ ra nên buông từ lâu. Một lời nói khiến ta tổn thương, ta nhớ mãi. Một sai lầm trong quá khứ, ta ôm mãi. Một người đã rời đi, ta vẫn níu mãi. Rồi ta tự hỏi vì sao đời không bình an. Nhưng làm sao bình an được khi tay đã đầy mà vẫn cố nắm thêm. Buông không phải là quên, mà là thôi không khổ vì nhớ. Buông không phải là không quan tâm, mà là thôi không trói tâm mình vào những điều đã không thể đổi thay. Khi ta buông được một điều, tâm liền mở ra một không gian an lạc. Như người đang đứng trong căn phòng chật chội, chỉ cần mở cánh cửa ra, ánh sáng ùa vào, gió ùa vào, và lòng cũng sáng theo. Nhiều người cứ nghĩ hạnh phúc là có thêm, nhưng thật ra hạnh phúc bắt đầu từ khi ta bớt đi. Bớt mong cầu, bớt chấp, bớt đòi hỏi, bớt so sánh. Càng bớt, ta càng nhẹ. Càng nhẹ, ta càng gần hơn với an lạc. Người trí không tìm bình an ở bên ngoài, họ tìm nó trong sự buông bỏ bên trong. Khi ai đó làm tổn thương, họ không vội phản ứng, mà nhìn sâu vào tâm mình, hỏi cái đau này từ đâu đến, từ lời người hay từ sự bám víu của chính ta. Khi nhận ra nguồn gốc, họ mỉm cười và thả xuống. Vì họ biết không ai làm ta khổ ngoài chính tâm chưa biết buông của mình. Một chiếc ly đầy không thể rót thêm nước. Một trái tim đầy chấp niệm không thể chứa được niềm vui. Chỉ khi dám đổ bớt,
ta mới có chỗ cho hạnh phúc vào. Và cũng giống như nước, tâm khi được buông sẽ trong. Trong ấy ta thấy rõ bóng mình, thấy rõ vô thường, thấy rõ rằng mọi thứ đến rồi đi đều là một phần của dòng chảy tự nhiên. Có người hỏi thiền sư: thưa thầy, buông có phải là quên hết mọi thứ không? Thiền sư đáp không. Buông là vẫn nhớ, nhưng lòng không còn dính mắc. Giống như chiếc lá rơi xuống mặt nước, nước vẫn lưu hình bóng lá, nhưng không khổ vì lá đã rời cành. Người biết buông là người hiểu rằng đời vốn không phải lúc nào cũng như ý, nhưng vẫn chọn yêu thương mà không cần chiếm hữu, chọn sống mà không cần giữ lấy. Nhẫn là học cách đứng yên trong bão, buông là học cách mỉm cười sau bão. Nhẫn giúp ta không bị cuốn đi, buông giúp ta trở lại với tĩnh lặng. Khi ta nhẫn, ta còn đang ở giữa khổ mà vẫn giữ được bình tâm. Khi ta buông, khổ đã không còn chỗ trú trong ta nữa. Nhẫn là sức mạnh của người có trí, buông là trí tuệ của người đã ngộ. Người tu tâm phải đi qua cả hai con đường ấy. Không có nhẫn, ta không thể buông. Và không có buông, sự nhẫn của ta chỉ là chịu đựng. Khi đã nhẫn đủ, ta sẽ buông một cách nhẹ nhàng, như đóa hoa tàn rụng xuống đất mà không buồn, vì biết rằng sự rơi ấy cũng là một phần của quy luật sinh diệt. Buông không chỉ là buông người, buông việc, mà còn là buông chính cái tôi. Khi buông được cái tôi, ta mới thật sự tự do. Bởi mọi khổ đau đều bắt nguồn từ chữ ta. Ta bị xúc phạm, ta bị thua thiệt, ta bị lừa dối. Nếu không có ta ấy thì ai khổ? Người giác ngộ nhìn đời không qua cái ta nữa, nên lòng họ nhẹ như mây. Hãy tưởng tượng, nếu một ngày ta không còn bận tâm người khác nghĩ gì, không còn sợ mất, không còn cần chứng minh, thì lòng sẽ nhẹ đến chừng nào? Gió vẫn thổi, mây vẫn bay, đời vẫn như thế, chỉ khác là trong ta không còn giông bão. Cái đẹp của buông là ở đó. Ta không cần đổi đời, chỉ cần đổi tâm là đủ thấy trời xanh trở lại. Buông không phải việc một ngày, nó là hành trình của tỉnh thức. Mỗi lần tâm khởi lên muốn nắm, ta chỉ cần dừng lại, thở và hỏi thứ này có thật sự cần không? Có đáng để đánh đổi bình an của mình không? Nếu câu trả lời là không, hãy mỉm cười và buông xuống. Mỗi lần như thế, ta nhẹ hơn một chút, trí sáng hơn một phần. Có người từng nói, con đường đến niết bàn không phải con đường thêm vào, mà là con đường bỏ bớt. Bỏ dần những tham muốn, bỏ dần những giận hờn, bỏ dần những chấp niệm. Khi không còn gì để bỏ nữa, chính là lúc ta đã về đến nhà. Buông là nghệ thuật của người sống biết mình là ai và điều gì thật sự quan trọng. Người ấy không chạy theo tiếng ồn của thế gian, mà nghe tiếng thì thầm của tâm. Không tìm niềm vui trong việc nắm giữ, mà tìm an lạc trong buông xả. Và khi đã buông được, họ sống nhẹ như mây, bước đi thong dong giữa đời, mà mỗi bước chân đều là một đóa hoa nở trên đất bình an. Có một dạng nhẫn mà ít ai để ý đến, nhưng lại là gốc rễ của mọi bình an. Đó là nhẫn với chính mình. Bởi trong suốt cuộc hành trình tu tập và sống giữa thế gian này, điều khiến ta khổ không chỉ vì người ngoài, mà phần lớn vì chính ta. Ta trách mình quá nhiều, dằn vặt mình quá lâu, và quên rằng con đường giác ngộ là hành trình của bao dung, không phải của sự trừng phạt. Nhiều người có thể nhẫn nhịn với người khác rất giỏi, nhưng khi mắc lỗi lại không thể tha thứ cho chính mình. Họ tự lên án, tự đè nặng tâm mình bằng những câu hỏi không hồi đáp. Vì sao mình lại dở đến thế? Vì sao mình lại làm sai? Vì sao mình không tốt hơn? Càng trách, họ càng lạc xa khỏi sự tỉnh thức. Bởi nhẫn với người khác là một bước tiến của lòng từ, nhưng nhẫn với bản thân mới là dấu hiệu của trí tuệ thật sự. Vì người trí biết rằng không ai trong đời này là hoàn hảo. Sai lầm không phải là thất bại, mà là một phần tất yếu của hành trình trưởng thành. Nhẫn với bản thân nghĩa là dám đối diện với chính mình trong từng giây phút yếu lòng. Khi giận dữ, không vội trách mình xấu. Khi lười biếng, không vội mắng mình dở. Khi vấp ngã, không vội kết tội mình kém cỏi, mà chỉ cần thở thật sâu, nhìn sâu vào bên trong để thấy rõ gốc rễ của cảm xúc ấy. Từ đó, ta nhẹ nhàng nhận ra rằng mọi thứ rồi cũng sẽ qua, như một đợt mưa ngắn, như một cơn gió nhẹ. Nhẫn không phải là lờ đi cảm xúc, mà là nhìn nó với ánh sáng hiểu biết. Khi hiểu rồi, ta không còn bị cảm xúc dẫn dắt, mà chỉ lặng lẽ mỉm cười, biết rằng
ta cũng chỉ là con người thôi. Đức Phật từng dạy, kẻ thù lớn nhất của mỗi người chính là tâm của họ. Bởi nếu không biết thuần phục tâm mình, thì dù có thắng muôn người bên ngoài, vẫn sẽ là kẻ thất bại. Nhưng muốn thắng tâm, trước hết phải biết lắng nghe và chấp nhận tâm ấy. Không thể ép hoa nở khi thời chưa đến, cũng như không thể ép lòng an khi nỗi đau còn đang chảy. Người biết nhẫn với mình sẽ kiên nhẫn bước qua từng lớp bụi của vô minh, để mỗi bước đi đều là một lần gột sạch, không gấp gáp, không so đo. Có người hỏi, làm sao để nhẫn với chính mình khi ta đã lầm quá nhiều? Câu trả lời nằm trong một nụ cười bao dung. Khi ta biết mỉm cười với thất bại, đó không phải là hời hợt, mà là dấu hiệu của trí đang hiển. Vì trí tuệ không sinh ra từ thành công, mà nảy mầm trong những lần vấp ngã. Mỗi sai lầm, nếu ta nhìn nó bằng con mắt của tuệ, đều là một bài học quý. Còn nếu nhìn bằng cái tôi, nó sẽ trở thành gánh nặng. Người khôn ngoan không trốn tránh lỗi, nhưng cũng không bám chấp vào nó. Họ chỉ nhẹ nhàng nói, ta đang học, và thế là tâm liền nhẹ. Hãy tưởng tượng một người đang mang trên vai một túi đá nặng. Mỗi hòn đá là một lần tự trách, một lần dằn vặt, một ký ức chưa buông. Họ đi giữa đời, lưng cong, thở dốc, chỉ vì không chịu đặt túi xuống. Chỉ khi họ dừng lại, đặt xuống gánh ấy, họ mới nhận ra mình vẫn còn đôi chân, vẫn còn bầu trời xanh phía trước. Nhẫn với mình chính là đặt xuống cái túi nặng của tội lỗi và kỳ vọng, là cho phép bản thân được yếu, được mệt, được sai và được bắt đầu lại. Trong đạo, nhẫn không bao giờ là một hành vi chịu đựng, mà là sự thấu hiểu sâu sắc. Khi ta nhẫn với người khác, ta hiểu được họ cũng đang khổ. Khi ta nhẫn với bản thân, ta hiểu rằng mình cũng chỉ là một chúng sinh đang học cách tỉnh thức giữa dòng đời. Sự bao dung ấy là nền tảng của lòng từ bi. Vì nếu không biết thương mình, làm sao biết thương người? Nếu không biết tha thứ cho bản thân, làm sao có thể thật lòng tha thứ cho người khác? Chỉ khi ta dừng lại, lắng nghe chính tiếng thở của mình, ta mới biết rằng lòng từ không ở đâu xa, mà ngay nơi hơi thở này, nơi giọt nước mắt này, nơi từng nhịp tim đang đập trong lồng ngực. Người biết nhẫn với bản thân không còn sợ quá khứ, không hối tiếc, cũng không trốn tránh hiện tại. Họ có thể ngồi yên giữa đêm, nhìn lại một ngày dài với tất cả những vụng về, nhưng trong lòng lại không oán, không trách, chỉ khẽ nói, ta đang lớn dần. Vì biết rằng mỗi sai lầm là một nấc thang của hiểu biết, mỗi lần gục ngã là một cơ hội để học cách đứng lên bằng lòng kiên nhẫn. Hành trình tu tập không dành cho những người cầu toàn, mà dành cho những người kiên định. Người trí không chạy theo hình thức của sự tinh tấn, mà nuôi dưỡng tinh tấn trong từng giây phút biết tha thứ cho chính mình. Họ hiểu rằng sự hoàn hảo không phải là không sai, mà là biết mỉm cười mỗi khi sai và vẫn tiếp tục đi tiếp. Có thể hôm nay ta chưa đủ nhẫn, chưa đủ sáng, chưa đủ từ, nhưng chỉ cần ta còn đi trên con đường ấy, thì một ngày kia ánh sáng sẽ tự soi. Vì vậy, khi ta lỡ giận, hãy thở. Khi ta lỡ sai, hãy mỉm cười. Khi ta lỡ yếu lòng, hãy đặt tay lên tim và nói với chính mình, không sao, ta vẫn đang học cách thương ta hơn một chút. Đó là lúc tâm bắt đầu mềm lại, như dòng sông gặp gió, lăn tăn mà trong veo. Khi lòng mềm, trí liền sáng. Khi trí sáng, khổ liền tan. Cuối cùng, nhẫn với bản thân không phải để bao che, mà để hiểu sâu. Hiểu rằng ta là con người, đang đi qua muôn kiếp tập khí, đang học cách rửa từng vết bụi vô minh. Và như người thợ kim hoàng mài ngọc, mỗi lần mài là một lần sáng, mỗi vết trầy là một bước tiến. Nếu không qua lửa, vàng không thành hình. Nếu không qua khổ, trí tuệ không tròn đầy. Vậy nên, đừng ghét những vấp ngã, cũng đừng sợ những lần yếu đuối. Chúng chính là pháp tu của ta, là bài học mà Phật dùng để rèn tâm ta. Khi biết nhẫn với bản thân, ta không còn khắt khe, không còn oán thán. Ta biết ơn những ngày khó, biết ơn chính những phút yếu mềm, vì nhờ chúng mà ta hiểu sâu hơn về lòng người. Và rồi một ngày, khi ngồi yên giữa đời, ta sẽ mỉm cười, không vì mình đã hết sai, mà vì mình đã biết cách thương chính mình trong từng lần sai ấy. Đó là trí tuệ của người biết nhẫn, nhẫn với mình để được tự do, để tâm không còn là kẻ hành hạ ta, mà trở thành người bạn đồng hành trong hành trình trở về miền an.
Có một điều đơn giản nhưng rất ít người chịu tin, rằng mọi an hay bất an trong cuộc đời đều khởi từ một chữ tâm. Bởi tâm chính là gốc rễ của mọi điều. Nếu gốc cây yên thì dù gió có thổi qua, cành lá vẫn không rung. Còn nếu gốc đã lung lay, chỉ một cơn gió nhẹ thôi cũng đủ làm cả tán cây nghiêng ngả. Cuộc đời con người cũng vậy, gốc tâm là nền tảng của tất cả. Khi tâm an, mọi việc bên ngoài dù đổi thay cũng chẳng làm ta xao động. Nhưng khi tâm loạn, dù cảnh có yên, ta vẫn thấy bất an. Phật dạy tâm an thì tất cả đều an. Câu ấy nghe thật đơn giản, nhưng để thật sự hiểu và sống được với nó, cần cả một đời quán chiếu. Vì đa phần chúng ta đều sống ngược lại. Ta thường chạy đi tìm sự an ổn ở bên ngoài, tìm nơi chốn, người thân, công việc, tiền tài hay lời khen để thấy yên. Nhưng tất cả những thứ ấy đều chỉ là gió ngoài cạnh. Khi gió đổi chiều, lòng ta lại bất an. Chỉ đến khi nhận ra rằng gốc không nằm ở bên ngoài mà ở trong chính tâm mình, ta mới bắt đầu hiểu được thế nào là bình an thật sự. Tâm là cội nguồn của mọi trải nghiệm. Một tâm nóng nảy thì nhìn đâu cũng thấy chuyện trái tai. Một tâm oán hận thì người nào cũng thấy đáng ghét. Nhưng một tâm hiền lành, bao dung thì nhìn đâu cũng thấy dịu dàng. Cảnh vẫn thế, người vẫn thế, chỉ có tâm đổi khác. Có người sống trong cung điện vẫn thấy khổ, có người ở chòi tranh lại mỉm cười an nhiên. Không phải vì cảnh khác mà vì tâm khác. Khi tâm an, khổ cũng hóa lành. Còn khi tâm loạn, an cũng hóa khổ. Một người càng ít hơn thua, tâm càng vững vàng. Vì hơn thua là gió, còn bình an là đất. Khi ta sống bằng đất, gió đến gió đi cũng chỉ là sự thay đổi của tự nhiên. Nhưng nếu ta sống bằng gió thì cả đời sẽ chỉ là chuỗi ngày nghiêng ngả. Người trí không tìm cách điều khiển gió, họ chỉ chăm cho gốc vững. Vì biết rằng gió chẳng bao giờ ngừng, nhưng gốc có thể đứng yên. Giữa cuộc đời đầy biến động này, ai giữ được tâm như gốc cây, người ấy đã nắm trong tay bí mật của an nhiên. Trong một buổi pháp thoại, có người hỏi thiền sư: "Thưa thầy, làm sao để con không bị người khác làm tổn thương?" Thiền sư mỉm cười, chỉ vào một bông sen giữa hồ và nói: "Con thấy không, nước quanh sen vẫn đục, nhưng cánh sen không nhiễm. Người đời cũng thế, giữa bao nhiêu thị phi, nếu giữ được tâm như sen, không dính bùn, đó chính là an. Không cần tránh bùn, chỉ cần đừng để bùn bám vào cánh. Cuộc đời chẳng thể không có va chạm, không có thị phi. Nhưng nếu trong lòng ta không khởi sân, không khởi chấp, thì mọi sóng gió đều trở thành gió mát. Tâm an không phải là tâm không động, mà là tâm biết rõ mọi động tĩnh. Giống như mặt hồ, có thể gợn sóng, nhưng sâu dưới đáy vẫn là sự tĩnh lặng. Người biết tu tập không cố gắng ép lòng mình phải yên, mà học cách nhìn thấy từng cơn sóng mà không bị cuốn theo. Khi ai đó xúc phạm, ta thấy rõ cơn sân đang nổi lên, nhưng không để nó dẫn dắt. Khi ai đó khen ngợi, ta thấy rõ niềm vui đang trỗi dậy, nhưng không để nó làm ta say. Cứ vậy, từng chút một, ta trở lại làm chủ tâm mình. Và khi làm chủ được tâm, đời liền bình an. Có một người từng kể rằng anh ta đi qua bao nhiêu nơi, làm bao nhiêu việc, đổi bao nhiêu chỗ ở, nhưng vẫn thấy trong lòng trống rỗng. Mãi đến một hôm, anh dừng lại, ngồi yên bên bờ sông, chỉ lặng lẽ nhìn dòng nước chảy. Từng con sóng nhỏ, từng ánh nắng lung linh trên mặt nước khiến anh nhận ra bấy lâu nay mình đi tìm bình an như người đi tìm dòng nước, trong khi chính mình đang đứng giữa sông. Bình an chưa bao giờ ở xa, nó chỉ bị che bởi những lớp vọng tưởng, lo âu và ham muốn không dứt. Khi tâm an, người nói lời nào cũng dịu, ánh mắt cũng hiền, bước chân cũng nhẹ. Cảnh vật quanh ta dường như cũng trở nên trong trẻo hơn. Một người an tâm có thể biến cả căn nhà nhỏ thành nơi trú ngụ của hạnh phúc. Còn người bất an, dù ở giữa lâu đài, vẫn thấy ngột ngạt. Vì an hay không, chẳng do cảnh mà do tâm. Nên Phật dạy, muốn an đời, trước hết phải an tâm. Muốn yên nhà, trước hết phải yên lòng. Khi lòng yên rồi, thì việc gì cũng thuận. Có người hỏi, làm sao để tâm được an? Câu trả lời không nằm trong sách, mà trong từng hơi thở. Mỗi khi thấy tâm động, chỉ cần dừng lại, thở vào một hơi thật sâu, thở ra thật chậm, ý thức rằng ta đang ở đây, trong giây phút này.
Chỉ vậy thôi là đã bắt đầu quay về với chính mình. Khi ta trở về với hiện tại, những lo lắng về quá khứ hay tương lai liền tan biến. Bởi bất an chỉ sinh ra khi ta rời khỏi bây giờ. Còn khi tâm có mặt trọn vẹn, dù đang rửa chén, quét nhà, pha trà hay lặng yên nhìn trời, mọi thứ đều là thiền, đều là an. An không phải là không còn sóng gió, mà là đứng vững giữa sóng gió. An không phải là không còn khó khăn, mà là giữ được nụ cười giữa khó khăn ấy. Người có tâm an là người đã hiểu rằng đời vốn vô thường, có đến thì có đi, có vui thì có buồn, có được thì có mất. Nếu ta cứ để lòng chạy theo từng đổi thay ấy, thì lòng sẽ mỏi mệt. Nhưng nếu biết dừng lại, chấp nhận tất cả như chúng đang là, thì tự nhiên lòng nhẹ. Khi không còn muốn chống lại đời, đời cũng không còn chống lại ta. Tâm an là đích đến, nhưng cũng là con đường. Mỗi ngày ta gieo vào lòng mình những hạt giống của an. Một lời cảm ơn, một phút im lặng, một nụ cười nhẹ, một sự buông bỏ. Những hạt giống ấy rồi sẽ nảy mầm, và đến một ngày khi gió nổi lên, ta nhận ra mình đã vững như gốc cây. Không phải vì đời bớt sóng, mà vì lòng đã biết đứng yên giữa sóng. Khi ấy, mọi hơn thua đều hóa trò cười, mọi khổ đau đều trở thành bài học, và mọi người đi qua đời, ta đều là người thầy của sự tỉnh thức. Cuộc đời, suy cho cùng, chẳng đòi hỏi ta phải thắng ai, mà chỉ đòi hỏi ta hiểu chính mình. Khi hiểu rồi, ta không cần tìm an nữa, vì an đã có sẵn trong từng hơi thở. Gió có thể thổi, sóng có thể dâng, nhưng lòng vẫn bình yên như mặt hồ trong vắt, soi bóng trăng. Đó chính là trí tuệ của người biết dừng, biết sống và biết quay về. Khi tâm an, đời tự bình an, vì thế gian chỉ là tấm gương phản chiếu của nội tâm ta. Nếu trong ta có bình yên, cả vũ trụ này cũng sẽ dịu lại. Có những người đi qua nửa đời vẫn chưa hiểu được một chữ nhẫn. Họ tưởng nhẫn là yếu hèn, là nhún nhường để chịu thiệt. Nhưng kỳ thực, nhẫn là sức mạnh sâu nhất mà chỉ người có trí mới chạm tới. Vì trong nhẫn có trí, trong trí có từ, và trong từ có hạnh phúc thật sự. Khi một người biết nhẫn, họ đang mở ra cho chính mình cánh cửa bước vào trí tuệ và từ bi, là hai viên ngọc quý nhất trong đạo. Từ nhẫn, ta sinh ra lòng thương. Vì khi nhẫn được, ta nhìn người khác không còn bằng đôi mắt phán xét, mà bằng con mắt hiểu biết. Ta thấy rằng ai cũng đang khổ theo cách riêng của họ. Người nóng nảy cũng vì tâm họ đang cháy. Người nói lời cay nghiệt cũng vì họ chưa học được cách yêu thương. Người làm điều sai trái cũng vì họ đang mê mờ trong vô minh. Khi hiểu được như vậy, ta không còn muốn trả đũa hay hơn thua. Trái tim tự nhiên mềm lại, ánh mắt tự nhiên hiền hơn. Và đó chính là khởi đầu của lòng từ. Nhẫn là nền tảng của từ bi. Bởi người không biết nhẫn thì không thể thương ai lâu dài. Lòng từ mà không có nhẫn chỉ là cảm xúc nhất thời. Nó sẽ tàn khi bị tổn thương, sẽ biến mất khi không được đáp lại. Nhưng lòng từ có gốc nhẫn thì vững như ngọn núi. Nó không dao động trước lời chê bai, không đổi thay trước nghịch cảnh. Vì trong lòng người ấy đã hiểu, thương là hiểu. Và khi đã hiểu thì không còn gì để giận. Có một lần, Đức Phật cùng các đệ tử đi qua một ngôi làng. Dân làng ấy vì nghe lời gièm pha mà mắng nhiếc, ném đá, xua đuổi. Một đệ tử phẫn nộ hỏi: Bạch Thế Tôn, sao Ngài không nói lại, không trừng phạt họ? Đức Phật chỉ mỉm cười: Nếu có người tặng ta một món quà, nhưng ta không nhận, món quà ấy vẫn thuộc về họ. Câu nói ấy đến nay vẫn làm sáng tâm bao người. Vì nhẫn không phải là chịu đựng, mà là thấy rõ nhân quả. Khi hiểu rằng mọi lời, mọi hành động đều do nhân duyên sinh, ta không còn chấp. Khi không chấp, ta tự do. Người biết nhẫn đã đi bước đầu của giác ngộ. Vì họ không còn thấy có ta và họ, có đúng và sai, có thắng và thua. Họ chỉ thấy rằng tất cả đều là duyên hợp, đến rồi đi, sinh rồi diệt. Khi tâm đã vượt qua biên giới của phân biệt, thì lòng liền tỏa sáng. Nhẫn lúc này không còn là một hành vi, mà trở thành một trạng thái tự nhiên. Giống như nước, dù ai ném đá, nước vẫn lặng lẽ ôm trọn. Dù ai khuấy đục, nước vẫn trở lại trong veo khi người ấy rời đi. Người nhẫn là người đã hóa thân thành dòng nước, luôn chảy, luôn dịu dàng, nhưng không gì có thể ngắt.
Nhẫn không chỉ là giữ yên thân khẩu, mà là giữ yên tâm. Vì có người im lặng bên ngoài, nhưng trong lòng lại bốc lửa. Có người nở nụ cười mà trong tâm lại oán hận. Đó chưa phải là nhẫn thật. Nhẫn thật là khi trong lòng không còn sóng gió, là khi ta nhìn người xúc phạm mình mà vẫn thấy lòng an, là khi ta thấy họ đáng thương hơn đáng trách, là khi ta biết rằng nếu mình cũng nổi sân thì khác gì hai người cùng cầm đuốc cháy đi trong đêm, rồi cả hai đều bị bỏng. Người nhẫn dừng lại, đặt đuốc xuống để bóng tối tự nhiên tắt. Có một vị vua xưa nổi tiếng nóng nảy. Chỉ cần ai làm trái ý là ông nổi giận, trừng phạt nặng nề. Một ngày nọ, ông mời một thiền sư đến dạy cách giữ tâm bình tĩnh. Thiền sư không nói gì, chỉ mỉm cười, rót trà đầy ly, rồi vẫn tiếp tục rót cho đến khi nước tràn ra ngoài. Vua giận dữ quát: "Ông làm gì thế? Không thấy nước tràn sao?" Thiền sư nhẹ nhàng đáp: "Tâm của bệ hạ cũng đang như ly trà này. Khi đầy quá, chỉ cần một giọt nhỏ cũng làm tràn. Nếu muốn yên, phải học cách đổ bớt đi." Nhà vua hiểu ra, từ đó tập nhẫn, tập buông, và dần dần người dân trong nước cũng được hưởng sự bình yên từ tâm của vua. Nhẫn chính là đổ bớt cái tôi, là làm rỗng ly tâm để đón nước trí tuệ. Khi cái tôi còn lớn, trí tuệ không vào được. Khi sân còn cháy, từ bi không thể nảy nở. Vì thế, người muốn tu trí phải bắt đầu bằng nhẫn. Nhẫn một lời, ta giữ được một ngày yên. Nhẫn một lần, ta giữ được một đời bình. Càng nhẫn, lòng càng sáng. Càng sáng, lòng càng thương. Đến một lúc, nhẫn không còn là cố gắng, mà là tự nhiên, như ánh trăng soi khắp mà chẳng cần chọn nơi sạch. Người có trí không đi tìm thắng bại, họ chỉ đi tìm sự tĩnh lặng trong tâm. Bởi họ đã hiểu rằng mọi thắng thua rồi cũng qua, chỉ có tâm là còn lại. Khi ta hơn người khác, cái hơn ấy chỉ tạm thời. Nhưng khi ta thắng chính mình, thắng cơn sân, thắng nỗi oán, thắng cái ngại, thì chiến thắng ấy vĩnh viễn. Người trí không muốn leo lên cao để nhìn xuống, họ chỉ muốn ngồi yên để nhìn sâu. Trong tĩnh lặng, họ thấy được bản chất của mọi sự, rằng hạnh phúc không nằm ở việc được hay mất, mà nằm ở việc hiểu và thương. Nhẫn là cánh cửa, trí tuệ là con đường, và từ bi là đích đến. Khi đi qua cánh cửa nhẫn, ta bắt đầu thấy rõ hơn về chính mình và thế gian. Khi trí tuệ mở ra, ta biết đâu là khổ, đâu là an, đâu là thật, đâu là mộng. Và khi từ bi nảy nở, ta không còn muốn tổn thương ai, kể cả chính mình. Khi ấy, đời dù còn giông gió, nhưng trong lòng đã có nắng. Một người có thể đạt được danh vọng, quyền lực, của cải, nhưng nếu không biết nhẫn, họ sẽ mất tất cả trong một cơn sân. Còn người biết nhẫn, dù chỉ có một nụ cười, vẫn đủ giàu hơn cả kho báu. Vì của cải lớn nhất không phải là tiền bạc, mà là tâm bình. Hạnh phúc lớn nhất không phải là được người yêu thương, mà là lòng biết thương tất cả. Nhẫn là hoa của tâm, trí tuệ là hương của hoa, từ bi là quả của hoa. Cây đạo chỉ ra hoa khi người tu chịu cắm rễ vào đất nhẫn. Mỗi lần bị xúc phạm mà không trả, mỗi lần bị hiểu lầm mà vẫn mỉm cười, mỗi lần bị thử thách mà không oán, đều là một lần cây đạo lớn thêm một vòng gỗ. Từ đó, một ngày kia, hoa trí tuệ nở, hương từ bi lan tỏa. Khi nhìn lại đời mình, ta sẽ thấy rằng những lúc nhẫn là những lúc ta trưởng thành nhất. Không phải lúc thắng lợi, mà là lúc biết dừng. Không phải khi được tán dương, mà là khi bị tổn thương mà vẫn giữ được lòng hiền. Vì chỉ khi vượt qua được chính mình, ta mới thật sự biết thế nào là tự do. Và tự do ấy chính là bình an, là giác ngộ, là trái tim rỗng rang nhưng tràn đầy thương yêu. Người có trí không còn đi tìm hơn thua, không còn muốn chứng tỏ điều gì. Họ chỉ muốn sống trọn vẹn trong từng hơi thở, trong từng nụ cười, trong từng giọt nước bình yên đang rơi trong tâm. Vì họ hiểu rằng nhẫn không phải là nhốt mình trong im lặng, mà là mở cửa cho ánh sáng của trí và từ soi rọi vào mọi ngóc ngách của đời sống. Khi nhẫn chạm đến tận cùng, lòng người sẽ sáng như mặt trăng giữa trời thu, không cần nói gì mà vẫn soi khắp nhân gian. Khi một hành trình kết thúc, ta mới nhận ra rằng điều quý giá nhất không phải là những gì ta thu được bên ngoài, mà là những gì ta đã lắng lại bên trong. Suốt dọc đường đi qua 10 chương của bài pháp này, ta đã nói về nhẫn,
về tâm, về trí, về buông, về an. Tất cả những điều đó chung quy lại đều quay về một chữ duy nhất: tĩnh. Tâm tĩnh thì trí khởi, trí khởi thì lòng từ sinh, lòng từ sinh thì cuộc đời tự nhiên an. Càng ít hơn thua, càng nhiều an vui. Cuộc đời vốn như một vở kịch dài, mỗi người đóng một vai. Có người muốn thắng, có người muốn hơn, có người chỉ muốn bình yên mà sống. Nhưng đến cuối cùng, tất cả đều phải khép màn. Thứ còn lại không phải là danh, là lợi, là tiếng khen, mà là tâm hồn mình đã nhẹ được bao nhiêu. Khi ta thôi muốn chứng minh điều gì, khi ta thôi cần người khác phải hiểu mình, lúc ấy ta bắt đầu hiểu chính mình. Nhẫn không làm ta yếu, nhẫn là sức mạnh của bậc trí. Bởi người biết nhẫn là người đã nhìn thấy gốc của mọi sự. Họ không còn bị cuốn đi bởi cơn gió thị phi, không còn bị nhấn chìm trong sóng cảm xúc. Người nhẫn biết rằng ai nói gì cũng chỉ là nhân duyên. Lời khen hay chi cũng như đám mây bay qua trời. Trời có cần tranh với mây đâu, mà mây vẫn cứ trôi. Khi tâm ta có thể an trong giữa sóng gió, đó chính là biểu hiện của trí tuệ. Người đời thường lầm tưởng nhẫn là im lặng vì sợ, vì cam chịu. Nhưng thật ra nhẫn là im lặng của kẻ hiểu. Hiểu rằng mỗi lời nói ra đều là nghiệp, mỗi hành động đều tạo duyên. Giữ được một lời, nhịn được một lần, mỉm cười một chút thì đời đã bớt khổ thêm một phần. Đó không chỉ là hạnh nhận, mà là trí tuệ trong từng hơi thở. Hãy mang bài pháp hôm nay vào trong đời sống của bạn, không phải để ghi nhớ trong đầu, mà để thực hành trong tim. Khi rửa chén, hãy rửa trong chánh niệm. Khi nghe người khác nói, hãy nghe trong bình an. Khi ai đó xúc phạm, hãy thở nhẹ một hơi để gió phiền trôi đi. Khi lòng nổi giận, hãy nhìn lại xem ai đang giận. Khi ta biết dừng, biết lùi, biết thở, biết cười, là ta đang gieo mầm an lạc cho chính mình. Nhẫn không phải chuyện của ngày một ngày hai, đó là hành trình cả đời. Phải có rất nhiều lần ngạc, rất nhiều lần giận, rất nhiều lần muốn buông, để rồi ta mới hiểu được giá trị của việc giữ tâm. Khi ta bắt đầu bao dung với chính bản thân, chấp nhận rằng mình cũng đang tu, cũng đang học, thì nhẫn không còn là gánh nặng, mà là hơi thở tự nhiên. Người tu không cần hoàn hảo, chỉ cần mỗi ngày biết quay về, biết soi lại, biết mỉm cười. Phật dạy, tâm an thì tất cả đều an. Tâm như gốc cây, gốc vững thì lá không rung dù gió thổi. Đời có giông bão đến mấy, nếu bên trong ta là mặt hồ tĩnh lặng, thì ngoài kia cũng chỉ là những gợn sóng nhỏ. Khi ta thôi tìm bình an ở ngoài, ta sẽ nhận ra bình an luôn có sẵn bên trong. Nó ở ngay nơi hơi thở, nơi cái nhìn, nơi sự hiểu biết. Nguyện đem công đức của việc nghe và thực hành pháp hôm nay hướng đến an lành cho tất cả chúng sinh, cho cha mẹ, người thân, bạn bè, cho những ai ta thương và cả những ai từng khiến ta đau. Vì trong vô minh, ai cũng từng lầm lỗi, từng khổ, từng gây khổ. Khi ta hiểu điều đó, lòng liền khởi từ bi. Mỗi hơi thở ta thở ra an lành là một đóa sen nở trong tâm thế gian. Hãy chia sẻ pháp thoại này đến những ai đang cần một chút bình an. Có thể họ đang đau khổ, đang rối lòng, đang muốn buông bỏ. Hãy để họ thấy rằng trong thế giới này vẫn còn có một con đường khác. Đó là con đường của hiểu, của thương, của nhẫn. Không cần cao siêu, chỉ cần sống hiền lành, tử tế, có chánh niệm là đã đi trên đạo. Người có trí không cần tranh thắng, bởi họ hiểu thắng ai đó chỉ là tạm, còn thắng chính mình mới là vĩnh hằng. Giữ được lòng bình yên giữa bão đời, đó đã là thắng pháp. Không cần đứng cao hơn ai, chỉ cần đứng vững trong tâm mình. Không cần được ai tán dương, chỉ cần chính mình không hối tiếc. Hãy sống như giọt nước, mềm mại nhưng xuyên được đá. Hãy sống như ngọn gió, nhẹ nhàng mà đi qua khắp chốn. Hãy sống như ánh sáng, không tranh tối, không khoe mình, chỉ âm thầm soi rọi. Mỗi bước chân an trú, mỗi lời nói hiền lành, mỗi hơi thở chánh niệm, tất cả đều là hương hoa dâng cúng lên cuộc đời. Nếu một ngày ta thấy lòng quá mỏi, chỉ cần dừng lại, nhắm mắt và thở thật sâu. Hãy nhớ rằng tất cả đều vô thường. Giận rồi qua, buồn rồi hết, người đến rồi đi. Chỉ có tâm biết quay về mới thật sự ở lại.
Nhẫn chính là cánh cửa mở ra trí tuệ và từ bi. Và từ nơi trí tuệ ấy, lòng ta nở ra hoa thương, hoa hiểu, hoa an nhiên. Nguyện cho tất cả những ai đọc được những lời này đều tìm thấy một góc bình yên trong tâm. Nguyện cho người còn đang khổ tìm thấy niềm tin để bước tiếp. Nguyện cho kẻ đã an đem an ấy mà chia sẻ. Bởi khi một người an, thế giới cũng an thêm một phần. Và khi buổi pháp hôm nay khép lại, mong rằng mỗi người ra về với một hạt giống nhỏ trong tim. Hạt giống của nhẫn, của hiểu, của thương. Đừng vội trồng nó trong tiếng ồn, hãy trồng trong thinh lặng. Một ngày nào đó, khi gió đến, nó sẽ nở hoa. Hoa của an nhiên, hoa của trí tuệ, hoa của từ bi vô lượng,